Sẽ ra sao khi các đại văn hào trở thành năng lực giả và dùng thơ ca để combat với nhau? Chào mừng các bạn đến với thế giới Bungo Stray Dogs, nơi các nhân vật được đặt tên theo những nhà văn nổi tiếng. Họ sở hữu sức mạnh nghe tên thì trữ tình, mà lúc chiến thì hết mình với những màn đấm đá mãn nhãn. Điểm thú vị trong Bungo Stray Dogs là các nhân vật được đặt tên theo các văn hào có thật, còn dị năng của họ là lấy từ tác phẩm nổi tiếng của những nhà văn ấy. Một số năng lực trong thế giới của Bungo Stray Dogs có liên quan mật thiết và đại diện cho tính cách, nội tâm bên trong của mỗi nhân vật, như khuynh hướng bạo lực hay những cảm xúc trong lòng như sự mặc cảm, nỗi tự ti, niềm tin, lẽ sống. Và để hiểu thêm về các skill thân sâu này, hôm nay tôi sẽ tổng hợp những siêu năng lực đã từng xuất hiện trong Bungo Stray Dogs. Lưu ý là bài này sẽ tổng hợp theo manga, những nhân vật xuất hiện ít, nhân vật trong light novel và movie nếu không được nhắc tới hoặc chỉ được nhắc qua sẽ không đủ thông tin để viết. Nên đây chưa phải nhắc đến toàn bộ các nhân vật đâu nhá. Atsushi Nakajima, năng lực mãnh thú dưới trăng. Nakajima Atsushi là tấm chiếu mới của công ty thám tử. Năng lực mãnh thú dưới trăng của Atsushi cho phép cậu biến thành một con hổ trắng. Atsushi có thể tùy ý biến hình một phần cơ thể như tay, chân hoặc biến đổi hoàn toàn. Khả năng này mới nghe qua thì có vẻ không ấn tượng lắm, vì hóa thân thành mèo big size thì có gì đặc biệt đâu. Trước khi được Fukuzawa giúp điều khiển sức mạnh, Atsushi vẫn chưa thể kiểm soát được năng lực thuần phục. Nhưng sau khi gia nhập thị trường lao động và được chủ tịch hỗ trợ, Atsushi đã có thể khống chế phần nào sức mạnh của mình. Bé hổ này hay còn được Atsushi cưng chiều gọi là Byakko, không đơn thuần là một con pet ảo thuật, mà là một năng lực có não riêng. Hồi đầu, mối quan hệ giữa hai đứa đúng kiểu mày là ai, tao không biết, đừng có lại gần đây. Nhưng sau một hành trình cảm động hơn cả phim shoujo, cuối cùng cả hai đã giải quyết bằng một cái ôm healing level max. Giờ thì Byakko không còn quậy bừa mà đã chịu giúp con sen theo ý chí riêng của mình. Mãnh thú dưới trăng là siêu năng lực thích hợp cho cận chiến. Với sức mạnh của hổ, thính lực của Atsushi trở nên nhạy bén, cùng thể chất được level up tối đa. Vuốt hổ của Atsushi có thể cắt xuyên qua mọi thứ, kể cả la sinh môn của Akutagawa. Mấy cái đệm thịt giúp cho Atsushi có được tốc độ phi thường và gia tăng sức mạnh đáng kinh ngạc. Đáng chú ý nhất là năng lực này còn ban cho cậu khả năng tái tạo lại cơ thể một cách nhanh chóng. Dù sở hữu cơ thể tự hack game, nhưng Atsushi vẫn gặp khó khăn khi chiến đấu do thiếu kinh nghiệm. Cậu dễ bị bắt bài bởi mấy tay già đời như Akutagawa hay Fitzgerald, nhưng bù lại, khả năng tái sinh giúp cậu sống sót qua nhiều trận chiến khốc liệt. Mãnh thú dưới trăng không chỉ đơn thuần là sức mạnh thể chất, mà nó còn liên kết chặt chẽ với tâm hồn mong manh dễ vỡ của bé hổ Atsushi. Vì hồi đầu cậu còn tự ti, tự hủy, lúc nào cũng nghĩ mình là nhân vật phụ, nên con hổ trong người cứ quẩy như lên đồ full crit, khó kiểm soát, lại còn thích bật mốt chầu hổ báo. Sau khi gia nhập công ty thám tử, Atsushi đã rèn luyện kỹ năng, học cách chấp nhận bản thân và cách điều khiển thuần thục sức mạnh của mình qua những trận chiến. Dazai Osamu, năng lực nhân gian thất cách. Trong lần chạm trán đầu tiên, khi Atsushi hóa thú mà không bật chế độ tỉnh táo, liền lao vào vả Dazai như một con bot mất kiểm soát. Nhưng tiếc thay, anh bên này lại gặp ngay Dazai Osamu, chủ nhân của nhân gian thất cách, một trong những năng lực thuộc hàng bố đời mốt của vũ trụ Bungo Stray Dogs. Với kỹ năng chạm phát tắt điện, Dazai liền hóa giải cú quẩy của bé hổ mà chẳng cần đổ một giọt mồ hôi. Rimbaud từng nói về sức mạnh của Dazai là kẻ vô hiệu hóa siêu năng tối thượng với sự hiện hữu độc nhất vô nhị, ví như kỳ quan thứ 8 của thế giới hay một trong những bí ẩn lớn nhất của vũ trụ. Dị năng này giúp Dazai dễ dàng vô hiệu hóa dị năng của người khác chỉ với một cú chạm. Dù đối thủ có khả năng chi phối con người hay môi trường xung quanh thì họ vẫn sẽ bại trận nếu bị Dazai tóm được. Phạm vi hoạt động của nhân gian thất cách chính là bản thân Dazai. Bên cạnh việc chạm trực tiếp vào đối thủ, Dazai còn có thể hóa giải dị năng bằng cách đụng vào hiện thân, dạng vật chất của năng lực hay gián tiếp qua vật trung gian. Nghĩa là nhân gian thất cách có thể được truyền từ vật này sang vật khác. Và khi diện tích tiếp xúc của vật thể càng lớn thì sức mạnh này cũng sẽ lan rộng ra cùng mặt tiếp xúc. Hoặc khi không tiếp xúc với vật nào trung gian, nhân gian thất cách sẽ phát triển ra mọi hướng để vô hiệu hóa sức mạnh của đối phương trong khi lấy Dazai làm trung tâm. Ví dụ như khi Dazai cần phải tóm được con búp bê của Q để vô hiệu hóa tác dụng lên tâm trí của người dân toàn thành phố. Hay như trong light novel Dazai, Chuya tuổi 15 khi Dazai đã sử dụng một miếng vải được quấn vào Chuya để vô hiệu hóa khả năng của kẻ thù và bảo vệ Chuya khỏi các đòn tấn công. Vì vậy miễn là Dazai chạm vào siêu năng lực hoặc nó chạm vào anh thì Dazai sẽ có thể vô hiệu hóa các sức mạnh khác. Và câu hỏi thường gặp nhất chính là Dazai có thể kiểm soát được khả năng của mình không? Tất cả các nhân vật khác đều có thể chọn thời điểm kích hoạt năng lực của mình, nhưng Dazai thì ngược lại. Khi Dazai bị bắn và Yosano đã gặp khó khăn khi cố gắng trị thương Dazai do nhân gian thất cách liên tục hóa giải năng lực của cô. Có thể thấy dù muốn hay không thì Dazai không thể chủ động kích hoạt dị năng của mình.
Trong tiểu thuyết 55 phút có đề cập đến cách duy nhất để Yosano cứu Dazai bằng năng lực của mình. Nhưng việc này chỉ khả thi nếu tính mạng của Dazai đang ở trong tình trạng ngàn cân treo sợi tóc. Vì Yosano chỉ có thể thi triển năng lực của cô lên Dazai trong vòng nửa giây khi anh đang giằng co giữa sự sống và cái chết. Và công ty thám tử đã sử dụng cách này để hồi sinh Dazai thành công. Thêm một điều khá thú vị mà tôi muốn bàn luận ở đây về sự mất kiểm soát trong khuôn khổ của Dazai và nhân gian thất cách. Các bạn có để ý rằng hầu hết các năng lực gia khi bị mất quyền kiểm soát sức mạnh của bản thân đều hóa thành những con quái vật đúng nghĩa không? Atsushi khi hóa hổ 100%, Chuya khi trở thành Arahabaki, hay Verlaine với trạng thái Guivre. Họ đánh mất lý trí và bản ngã, trở thành những cỗ máy chiến đấu thuần bản năng, không còn là chính mình nữa. Chỉ riêng Dazai, dù không hoàn toàn điều khiển được nhân gian thất cách, nhưng chẳng hề đánh mất lý trí. Trạng thái không kiểm soát hoàn toàn của anh không giống với người khác mà lại vận hành như một ứng dụng chạy ngầm, lúc nào cũng bật, lúc nào cũng hoạt động, chẳng cần ý thức điều khiển. Không cần kích hoạt, không cần chuẩn bị, nó chỉ đơn giản là luôn luôn tồn tại bên trong Dazai. Chính điều này tạo ra một nghịch lý kỳ lạ. Năng lực của Dazai mang tính vô hiệu hóa tuyệt đối nhưng lại không hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của chính phủ. Nếu xét theo lý thuyết mà light novel Stormbringer từng đề cập rằng siêu năng lực chỉ có thể được điều khiển bởi linh hồn con người, thì có thể nói đây chính là một trong những chi tiết giả tưởng nhưng cũng cực kỳ thể hiện tính người của Dazai. Anh là con người, linh hồn cũng là của con người, nhưng lại sở hữu một năng lực quá mức hiểu biết, một thứ chẳng nên thuộc về thế giới này. Vì thế vũ trụ đã cân bằng lại bằng cách giới hạn sự kiểm soát của anh đối với nó. Đối với nhân vật Dazai, nhân gian thất cách không chỉ là một siêu năng lực, bởi ngay từ cái tên gọi, nó đã là hình ảnh phản chiếu con người của anh. Chỉ với một cú chạm, Dazai có thể biến các năng lực gia trở thành con người. Một con người trần trụi bởi lớp giáp sắt là sức mạnh của họ đã bị anh vô hiệu hóa. Tương tự như việc Dazai có thể dễ dàng nhìn thấu đối phương với bộ não sắc bén của mình. Dazai dù thông minh và sở hữu năng lực bá đạo nhưng lại chẳng thể tự kích hoạt nó theo ý mình. Giống như cách anh cũng không thể thực sự hiểu rõ bản thân hay người khác. Thế nên có lẽ nhân gian thất cách không phải thứ khiến Dazai trở nên khác biệt, mà chính vì Dazai vốn dĩ đã khác biệt nên năng lực này mới vận hành theo cách đó. Kyoka Izumi, năng lực dạ xoa bạch tuyết. Kyoka là cựu mafia cảng và là thành viên mới nhất của công ty thám tử. Năng lực dạ xoa bạch tuyết của cô bé là được truyền lại từ người mẹ quá cố. Bạch tuyết dạ xoa là một khả năng nhân cách hóa với hình dạng một bóng ma nữ cầm thanh kiếm katana bạc. Đây là một sức mạnh độc đáo khi nó mang vẻ ngoài hệt như con người với khả năng múa katana điều luyện. Dạ xoa bạch tuyết, sức mạnh này được xem là hiện thân của sự tàn sát và hoàn hảo cho việc ám sát. Ban đầu linh hồn này không nghe lời Kyoka mà nó chỉ tuân theo các lệnh đến từ chiếc điện thoại di động. Sau khi Kyoka chính thức về đội thám tử, boss Fukuzawa đã đích thân hướng dẫn để cô nàng bớt phụ thuộc vào chiếc điện thoại, ra lệnh cho ma. Nhờ vậy Kyoka giờ có thể triệu hồi dạ xoa bạch tuyết theo đúng ý mình, không còn cảnh bị nó quẩy loạn mà không kiểm soát nổi. Giờ đây, em gái đáng yêu này đã biết cách sử dụng dạ xoa như một trợ thủ đắc lực, từ tấn công cho tới phòng thủ, kiểu như bật mốt triệu hồi kiếm thần. Đỉnh điểm là khi bị nhốt trong chiếc máy bay không người lái, Kyoka liền tự giải thoát theo phong cách cực ngầu, rút katana ra, chém một phát, thế là xong. Đây là dị năng có lực tấn công rất cao, nó có thể xé rách và đâm xuyên nhiều mục tiêu nhiều lần bằng thanh katana với tốc độ ánh sáng. Nhìn chung thì nó có thể chém xuyên qua mọi thứ một cách dễ dàng. Dạ xoa bạch tuyết cũng giống như Elise hay La Sinh Môn, nó không chỉ là một năng lực đơn thuần mà còn giống một trợ lý tận tâm. Chỉ cần Kyoka ra lệnh kiểu xử đẹp hay bảo kê, dạ xoa bạch tuyết sẽ lập tức hành động mà không cần suy nghĩ hai lần. Điều này chứng tỏ nó không chỉ mạnh mẽ mà còn có cả bộ não riêng, đúng chuẩn một cộng sự đáng tin cậy. Từ khi làm chủ được năng lực của mình, Kyoka đã ra sức kiểm soát cường độ và sức mạnh của các đòn tấn công. Trong trận chiến, dạ xoa bạch tuyết cho thấy sức mạnh và kiếm thuật đáng kinh ngạc. Thanh kiếm của nó có thể dễ dàng cắt xuyên qua kim loại và có thể bay lên không trung. Dạ xoa bạch tuyết cũng có thể hoạt động trinh sát bằng cách luồn qua các bức tường như một bóng ma. Mặc dù có khả năng tấn công mạnh, dạ xoa bạch tuyết vẫn bị áp đảo khi đối đầu với những năng lực giả khác, như trường hợp Atsushi dùng cánh tay hổ của cậu chặn đòn tấn công bằng thanh katana. Bên cạnh khả năng dùng kiếm thành thục, dạ xoa bạch tuyết có thể làm một số việc vặt như cầm xà phòng, bát nhúng và điện thoại di động, đóng cửa vân vân và mây mây. Kyoka ngày càng thuần thục trong việc điều khiển sức mạnh, biến dạ xoa bạch tuyết thành bạn đồng hành thực sự của mình. Điển hình như khi đối đầu với Akutagawa, cô đã tung ra những chiêu thức mới, khiến dạ xoa bạch tuyết trở nên vô hình vô dạng, xuất hiện bất thình lình như một hồn ma, và ai mà chẳng sợ ma cơ chứ. Kunikida Doppo, năng lực gã ngâm thơ rong. Với một người luôn chỉn chu và nghiêm túc với các lý tưởng như Kunikida, gã ngâm thơ rong chính là năng lực phản chiếu hoàn hảo lối sống nguyên tắc của anh. Kunikida luôn mang cuốn sổ lý tưởng bên người,
trong đó ghi chép tất cả lịch trình kế hoạch, dự án và mục tiêu của anh. Có một sự thật là Kunikida dính với quyển sổ này như keo 502. Đối với anh thì nó chính là lý tưởng và kim chỉ nam cho cuộc sống, đồng thời cũng là công cụ kích hoạt siêu năng lực gã ngầm thơ ròng. Kunikida có thể biến hóa ra những đồ vật khi viết chúng trên các trang giấy từ sổ tay của mình. Tuy nhiên năng lực này bị giới hạn vì Kunikida chỉ có khả năng tạo ra những món đồ vừa bằng hoặc nhỏ hơn kích cỡ cuốn sổ như súng lục, lựu đạn, kìm điện, vân vân và mây mây. Kunikida cũng có thể sử dụng các trang giấy đã xé sẵn từ cuốn sổ cho các trường hợp khẩn cấp. Nhiều loại vũ khí được anh viết sẵn vào sổ để khi cần là có ngay trong tay. Bằng cách này, khi Kunikida mở rộng sức mạnh của mình, anh có thể biến ra đồ vật mà không cần phải cầm cuốn sổ tay hay trang giấy nào trong tay. Bên cạnh đó, chỉ cần đồng đội của Kunikida có một trang của cuốn sổ, anh có thể kích hoạt khả năng của mình từ phạm vi xa và biến ra vũ khí cho họ. Năng lực của Kunikida cũng như chính con người anh vậy, là một người cộng sự tuyệt vời, luôn hỗ trợ các thành viên khác với sự chuẩn bị kỹ lưỡng. Yukichi Fukuzawa, năng lực nhân thượng nhân bất tác. Khi Fukuzawa dấn thân vào con đường startup và khởi nghiệp công ty thám tử, thay vì trở thành sắc tanh thì ông lại biến thành năng lực gia. Sở hữu sức mạnh, chúng sinh bình đẳng, nhưng Fukuzawa không hề thượng đẳng. Ngược lại, ông rất quan tâm đến mọi người ở công ty. Với nhân thượng nhân bất tác, Fukuzawa có thể điều chỉnh siêu năng lực của những người khác, nhưng ông chỉ áp dụng sức mạnh của mình lên những thành viên trong công ty. Nói một cách dễ hiểu thì chủ tịch có thể giúp các năng lực gia khác điều khiển được sức mạnh của họ. Nhân thượng nhân bất tác giống như một cái công tắc thần kỳ dành cho các thành viên trong công ty thám tử. Bật lên một cái là họ có thể điều khiển và phát triển sức mạnh mà trước đây cứ như cục bấc khó kiểm soát. Nhờ nó, những năng lực từng bướng bỉnh giờ đây cũng phải ngoan ngoãn nghe lời. Ví dụ như khi trở thành cấp dưới của Fukuzawa, Atsushi có thể kiểm soát được năng lực của mình. Cậu có thể hóa hổ toàn phần và một phần theo ý muốn. Hay như Kyoka có thể tự mình gọi tuyết quỷ ra mà không cần dùng điện thoại để ra lệnh. Dù Fukuzawa có thể điều khiển dị năng của thuộc cấp, nhưng ông chỉ nhận ra mình sở hữu siêu năng lực từ khi trở thành boss. Vì năng lực của Fukuzawa chỉ giới hạn trong những nhân viên của ông. Nói cách khác, nó sẽ trở nên vô dụng khi đối mặt với kẻ thù. Nhưng chẳng sao cả, vì thân thủ Fukuzawa cũng không phải dạng vừa. Hơn nữa, năng lực này giúp Fukuzawa nắm được tình hình cấp dưới của mình, như sau khi Fukuzawa rơi từ trên trời xuống. Trong lúc chạy trốn khỏi những kẻ truy đuổi, Fukuzawa biết rằng Kunikida vẫn còn sống sau vụ nổ lựu đạn. Akiko Yosano, năng lực thỉnh quân đừng chết. Là bác sĩ duy nhất của công ty thám tử, Yosano sở hữu dị năng hiếm có vượt mức wow. Thỉnh quân đừng chết cho phép cô chữa lành mọi vết thương bên ngoài, với điều kiện chúng gây tử vong hoặc người đó phải sống dở chết dở với những vết thương chí mạng. Chỉ trong một khoảnh khắc, bất kỳ vết thương chí mạng nào cũng có thể được chữa lành hoàn toàn và thậm chí không để lại sẹo. Khi kích hoạt thỉnh quân đừng chết, sẽ xuất hiện một đàn bướm bay ra từ cơ thể Yosano và đáp xuống những khu vực xung quanh. Khi được chúng chạm vào, những vết thương của người bị nạn sẽ lập tức được phục hồi. Trong nhiều nền văn hóa và tôn giáo khác nhau, bướm tượng trưng cho sự biến đổi, tái sinh và hồi sinh mạnh mẽ. Ở Nhật Bản, chúng cũng đại diện cho linh hồn của người chết. Một con sâu bướm về cơ bản sẽ tự giết mình một nửa trước khi biến thành bướm. Điều này nghe rất quen phải không? Nó hệt như năng lực của Yosano vậy. Những chú bướm xuất hiện từ thỉnh quân đừng chết và chiếc châm cài tóc bướm vàng tượng trưng cho năng lực của Yosano, bởi cô thường chữa lành cho những người trong điều kiện thập tử nhất sinh. Việc đưa người đã hẹo một nửa trở lại trạng thái khỏe mạnh chính là một sự biến đổi mạnh mẽ. Ngoài ra, mỗi lần Yosano không thể kích hoạt hoặc không muốn sử dụng năng lực của mình, cô sẽ châm cài tóc, hình bướm sẽ biến mất. Ví dụ như khi Poe đưa cô ấy và Ranpo vào trong cuốn sách của anh ấy, cô ấy không thể sử dụng năng lực của mình và chiếc châm cài bướm đã bay màu. Thỉnh quân đừng chết là một năng lực vô cùng cần thiết đối với công ty thám tử, khi mà các thành viên thường xuyên bị bón hành khi làm nhiệm vụ. Dù có thể cướp người khác khỏi tay tử thần, nhưng sức mạnh này đi kèm với một loạt các hạn chế riêng, như Yosano không thể điều trị những vết thương nhỏ. Trong trường hợp này, cô sẽ phải đá đối phương đến gần chết thì mới có thể thi triển năng lực. Hay nếu mục tiêu bị cắt sẹo quá nhiều hoặc bị thổi bay thành từng mảnh, năng lực của Yosano cũng không có tác dụng. Khả năng của cô ấy cũng không thể chữa lành các vết thương hoặc bệnh tật bên trong. Nếu Yosano sử dụng năng lực vượt quá mức Pickleball, cô sẽ cảm thấy mệt mỏi. Bên cạnh đó, Yosano cũng có thể tự điều trị cho chính mình, như lần cô gắn lại cánh tay bị cắt đứt của mình trong vụ sương mù do Shibusawa gây ra. Tuy có thể thi triển năng lực lên bản thân, nhưng thỉnh quân đừng chết chỉ hoạt động với điều kiện Yosano phải trong tình trạng tỉnh táo, là một người xem trọng mạng sống con người và cực kỳ ác cảm với những cái chết kèm sự giết chóc vô nghĩa. Năng lực của Yosano không chỉ thể hiện tình yêu mãnh liệt dành cho sự sống, mà nó còn là cách cô hiện thực hóa lý tưởng của mình, cứu thật nhiều sinh mệnh.
Junichiro Tanizaki, năng lực mong manh hòa tuyết. Tanizaki được nhận xét là người bình thường nhất trong cái công ty bất thường này. Cậu sở hữu mong manh hòa tuyết, một năng lực nghe tên vô cùng trữ tình. Sức mạnh này giúp Tanizaki tạo ra ảo ảnh trong một khoảng không gian nhất định xung quanh và bao trùm nơi đó với hiệu ứng tuyết rơi. Năng lực này dùng để che giấu bản thân và những người khác. Tanizaki có thể hòa tan vào môi trường xung quanh, biến mất khỏi tầm mắt kẻ thù và tạo cơ hội cho đồng đội tấn công kẻ thù một cách bất ngờ. Mặc dù năng lực của Tanizaki không thích hợp để tấn công, nhưng đổi lại cậu luôn support rất tốt. Chỉ cần vài giây lúc kẻ địch mất tập trung cũng có thể đảo ngược được cục diện trận chiến. Ngoài ra, sức mạnh của Tanizaki còn giúp đồng đội trốn thoát, hay ít nhất là nghỉ ngơi vài giây để hồi phục, hoặc thậm chí là cứu hay bảo vệ người khác. Không chỉ che giấu bản thân, ông chúa tuyết này còn có thể thi triển sức mạnh lên những thứ khác. Ví dụ như làm cho máy quay không ghi lại hình ảnh của mình, hay thậm chí là che giấu một cái trực thăng nhỏ để đi dò thám. Do đó năng lực đặc biệt này phù hợp với những nhiệm vụ đột nhập và ám sát. Nhưng sức mạnh này vẫn có điểm hạn chế là khi Tanizaki sử dụng nhiều lần thì nó sẽ không còn hiệu quả, giống như một trò ảo thuật vậy. Nếu bạn luôn dùng đi dùng lại một mánh lới thì người khác sẽ nhìn thấu được nước đi của bạn. Thêm nữa, dù có thể đánh lừa thị giác của kẻ thù, mong manh hòa tuyết không thể làm biến mất cơ thể vật lý của Tanizaki. Điều đó có nghĩa là nếu một đòn tấn công xuyên qua phạm vi ảnh hưởng của màn tuyết, cậu vẫn có thể bị tổn thương. Như lúc Hoyo Ozaki sử dụng Golden Demon để chém xuyên qua ảo ảnh do Tanizaki tạo ra, buộc cậu vào thế bị động dù vẫn đang trong trạng thái ẩn mình. Một trong những chiến thuật hiệu quả nhất của Tanizaki là tạo ra nhiều phiên bản ảo ảnh của chính mình cùng lúc trong màn tuyết, đá cho kẻ thù một cú lừa về vị trí thực sự của mình. Những ảo ảnh này sẽ biến mất nếu bị ăn kẹo đồng hay dính các đòn tấn công trực diện, nhưng chả sao cả vì chúng chỉ là mồi nhử giúp Tanizaki tận dụng cơ hội để ẩn thân hoặc tẩu thoát mà không bị ai phát hiện. Đây là một pha bait and switch vô cùng mượt đến từ vị trí của Tanizaki. Không chỉ giới hạn ở việc tạo bản sao của chính mình, mong manh hòa tuyết có thể thay đổi cách người khác cảm nhận môi trường vật lý xung quanh. Điều này được thể hiện khi Tanizaki từng sử dụng màn tuyết để tráo đổi vị trí của Hirotsu, Michizo Tachihara và Gin Akutagawa, khiến đối thủ bị xáo trộn. Ngoài ra cũng có thể tạo ra hình chiếu của một người hay nhiều người khác. Kiểu như boom, giờ thì bạn có nguyên team clone chạy lòng vòng, khiến kẻ thù tha hồ xé túi mù tìm Agriel. Mong manh hòa tuyết của Tanizaki chính là một khả năng hoàn hảo cho những ai thích chơi trò đố anh bắt được em. Kenji Miyazawa, năng lực vô úy cụ vũ. Hồng Hài Nhi của công ty thám tử thực chất là một dân chơi không sợ mưa rơi, với năng lực vô úy cụ vũ mang lại cho Kenji sức mạnh vô song. Khi sử dụng dị năng này, Kenji có thể thực hiện những pha chiến đấu ách xả lách mà bình thường cậu không thể làm được, chẳng hạn như nâng con xế hộp và toàn bộ xe tăng một cách dễ dàng, hay kéo biển báo đường phố ra khỏi xi măng. Không ít lần Kenji chờ đầu hàng như tháo rời một cột đường dây khỏi đường dây xe lửa bằng tay không và xé toạc một cánh cửa thép khỏi tường. Đáng nói là cánh cửa này cùng loại với cái cửa được sử dụng trong các két an toàn ngân hàng có độ bảo mật cao. Ngoài sức mạnh thể chất, vô úy cụ vũ còn cường hóa cơ thể của Kenji, giúp cậu trở nên bền bỉ hơn. Cậu có thể chịu được đòn trực tiếp vào đầu hay một loạt đạn mà không bị thương nặng. Như mọi siêu năng lực khác, vô úy cụ vũ cũng có mặt hạn chế, và điểm này cực kỳ oai oăm. Sức mạnh của Kenji chỉ bộc lộ khi cậu đói bụng. Nếu không kích hoạt năng lực thì cậu ấy sẽ ngủ thiếp đi sau khi ăn no. Mặc dù Kenji sở hữu sức mạnh đáng kinh ngạc, nhưng cậu vẫn bị một số nhân vật khác áp đảo như Chuya với sự trợ giúp của khả năng điều khiển trọng lực, hay Saigiku Chono thông qua sức mạnh được tăng cường bằng phẫu thuật, và Techo Suehiro trong cuộc đối đầu của cả hai tại sân bay. Với vô úy cụ vũ, Kenji không thể bị bắn hạ bởi súng đạn, nhưng cậu lại bị thương do chính hai chưởng từ thanh kiếm dài của Techo Suehiro và thanh katana được điều khiển của Michizo Tachihara. Nhưng dù có bị thương thì Kenji vẫn có thể uốn cong và nâng thanh kiếm dài của Techo lên để chế ngự sát thương mà nó có thể gây ra. Một lần đáng chú ý khác là khi Kenji đụng độ với ma cà rồng, dù chúng di chuyển nhanh như chớp. Điểm yếu chí mạng của Kenji là kiểu chiến đấu marathon, kiểu trận đánh lâu dài cần thể lực bền bỉ. Nếu cứ phải giữ trạng thái đói liên tục mà không được nạp thêm năng lượng, cậu sẽ là người gục đầu tiên. Thời điểm lý tưởng để đắp chiếu Kenji là khi cậu ấy đang đắp mền. Sau bữa ăn, Kenji có thói quen ngủ gật. Đây chính là cơ hội vàng cho kẻ thù nếu chúng muốn tấn công cậu. Kenji chọn dùng cơn đói thay vì cơn giận để không lộ ra bộ khía cạnh hùng hãn của mình khi sử dụng năng lực. Đó cũng là lý do mà Yokohama có một luật bất thành văn: đừng bao giờ làm Kenji tức giận. Vì một khi cậu bé nông dân thực sự nổi điên, sẽ chẳng còn có gì có thể kìm hãm sức mạnh khủng khiếp ấy nữa. Bằng chứng là Kenji dễ dàng chế ngự Techo trong trận chiến của họ, mặc dù sức mạnh của Techo đã được búp bằng phẫu thuật của Hunting Dogs.
Trong công ty thám tử, ngoài Atsushi ra thì Kenji cũng là thành viên thuần về chiến đấu vật lý. Nói cách khác, Kenji không chỉ là một lá chắn mà còn là một quả bom hẹn giờ, chỉ chờ đến khi cơn đói hoặc cơn giận biến cậu bé thành quái vật thực thụ. Ogai Mori, năng lực Vita Sexualis, sex dốc muôn năm. Các năng lực gia trong Bungo Stray Dogs chưa bao giờ làm tôi hết ngạc nhiên với dị năng của họ. Nhưng về khoản này thì Mori đúng là boss hàng thật giá thật khi mà năng lực của ông xuất hiện dưới dạng rất chi là kawaii. Có thể xem Vita Sexualis như một năng lực triệu hồi, nhưng pet ở đây không phải bọn lắm lông bốn chân mà là một cô bé tóc vàng hoe Elise. Nói một cách dễ hiểu thì Elise chính là hiện thân vật lý cho năng lực của Mori. Dù là hiện thân của dị năng nhưng Elise lại có tri giác hệt như một con người thực thụ. Mặc dù Elise vẫn bị ràng buộc bởi mệnh lệnh từ Mori, nhưng cô bé có tính cách và suy nghĩ của riêng mình. Bằng chứng là cô bé đã thể hiện sự bất mãn với Mori khi ông luôn tự mình quyết định mọi chuyện. Tuy nhiên, Mori vẫn có thể điều khiển hành động, tâm trạng của Elise theo bất kỳ cách nào mà ông ấy muốn thông qua Vita Sexualis. Dù bản thân Elise là một dị năng, cô bé cũng sở hữu năng lực của riêng mình là cầm ống trích đi chọt người khác. Trong chiến đấu, Elise có thể bay lơ lửng và triệu hồi vô số vũ khí như kim tiêm siêu to khổng lồ cho cận chiến và nhiều kim tiêm khác cho chiến đấu tầm trung đến xa để ném vào kẻ thù. Dù bé như cục kẹo nhưng Elise có sức mạnh siêu phàm. Cô bé có thể vung cái ống tiêm to gấp 3 lần mình một cách dễ dàng. Ngoài ra Elise còn kháng cự được các đòn tấn công vật lý. Nhưng bản thân Elise là một thực thể nên cô bé sẽ không chảy máu như người bình thường. Và khi bị tổn thương quá giới hạn thì sẽ biến mất. Mặc dù Elise rất mạnh, nhưng Vita Sexualis rõ ràng đòi hỏi sức mạnh và năng lượng nhất định từ Mori. Do đó, khi Mori bị nhiễm virus của Alexander Pushkin, thì việc triệu hồi Elise cũng bị ảnh hưởng. Tương tự như lần Elise bị Fukuzawa chém thành nhiều mảnh, phải tan biến, Mori đã phải cần nhiều thời gian và năng lượng để triệu hồi lại cô bé. Dù sở hữu dị năng là Elise, nhưng Mori hiếm khi sử dụng cô bé để chiến đấu vì ông thích tự ra sân với dao mổ và súng hơn. Việc này cũng có thể hiểu Mori xem Elise như một trump card và chỉ xuất quân vào những lúc quan trọng để đánh úp đối thủ. Vita Sexualis là một năng lực khá hữu dụng khi đối đầu với những người không có dị năng tấn công, bởi Mori có thể dùng Elise làm mồi nhử để đánh lạc hướng đối phương. Giai đoạn thể chế thứ nhất, Elise thường phục tùng mọi mệnh lệnh của Mori và vô cảm giống một cỗ máy. Ở đây chúng ta có thể thấy Elise từ nhiều năm trước trong chiến tranh không hề giống như hiện tại. Cô bé có vẻ ngoài trưởng thành hơn với đôi mắt và biểu cảm vô hồn hệt như một con robot. Elise ở phiên bản này không có cảm xúc hay tính cách gì cả. Ngay cả cách gọi Mori cũng thay đổi. Lúc này Elise gọi Mori là Master thay vì Rintaro-san. Điều này cho thấy Mori có thể lập trình bất kỳ tính cách nào mà ông ấy muốn cho dị năng của mình. Bằng chứng là một thời gian sau chiến tranh, khi Akiko Yosano suy sụp tinh thần, Mori đã cấu hình Elise để mô phỏng lại tính cách mạnh mẽ của cô bé Yosano khi ấy. Trong Dead Apple, khi Elise nổi điên và cố gắng giết Mori, dẫu vậy, ông đã do dự khi đứng trước quyết định kết liễu cô bé. Điều này cho thấy Mori thực sự quan tâm đến Elise. Đối với ông thì đứa trẻ này không chỉ đơn thuần là một công cụ. Điều này đã được chứng minh trong Light Novel 15. Nó cho ta thấy Mori mong muốn có một người bạn đồng hành thực sự hiểu mình, và Elise chính là ứng cử viên phù hợp cho vị trí này, dù đôi khi cô bé cũng hơi chập mạch. Ozaki Koyo, năng lực kim sắc dạ xoa. Năng lực kim sắc dạ xoa của Koyo cũng tương tự như Kyoka. Cô ấy có thể triệu hồi một linh hồn mang hình hài của một người phụ nữ với vũ khí là thanh katana. Không giống như Kyoka, cần phải kích hoạt năng lực và điều khiển khả năng của mình thông qua một chiếc điện thoại trung gian, Koyo có thể thi triển sức mạnh của mình một cách tự do. Năng lực của Koyo tập trung vào sức mạnh tấn công và dựa vào tốc độ và độ chính xác ấn tượng của nó để hạ gục đối thủ. Chuya Nakahara, năng lực ô chọc yêu thương. Chuya, chiến thần hủy diệt gói gọn trong 160cm. Đối với Chuya mà nói thì ô chọc yêu thương như một love-hate relationship, bởi nó là năng lực khiến cho anh trở nên bá đạo, nhưng đồng thời cũng rơi vào những tình huống oái oăm. Chuya Nakahara không chỉ là một anh lùn cục tính thích đá bay mọi thứ, mà còn là chủ nhân của ô chọc yêu thương. Đây là một dị năng có thể chơi đùa với trọng lực, như thể đó là món đồ chơi của riêng anh. Khi nhóm của Kunikida đang thất thủ trước Jono và Techo, Chuya đã bất ngờ xuất hiện và cứu họ. Không những chiếm trọn spotlight mà Chuya còn ném đạn như pháo hoa xuống bên dưới. Cơ chế của năng lực này là bất cứ thứ gì Chuya chạm vào, anh đều có thể tùy ý thay đổi trọng lực của nó. Anh có thể khiến mặt đất dưới chân mình trở thành bệ phóng, nghiền nát đối thủ bằng những vật thể nặng khủng khiếp. Hay đơn giản là bóp méo lực tác động để đạn bắn vào anh rơi xuống hay dội ngược về nơi nó xuất phát. Có thể nói, Chuya chính là cơn ác mộng của bất kỳ ai nghĩ đến chuyện đấu tay đôi với anh bằng sức mạnh vật lý.
Không chỉ có thể thao túng trọng lực của vật thể, Chuya còn có thể bẻ cong chính sức nặng của đối thủ. Anh có thể khiến ai đó nhẹ bẫng và trôi lềnh bềnh giữa không trung như một quả bóng bay, rồi ngay sau đó dập họ xuống đất với lực tương đương với một cục thiên thạch. Với khả năng điều chỉnh trọng lực của mình, Chuya có thể di chuyển với tốc độ điên rồ mà không sợ đứt phanh. Bạn hãy tưởng tượng thế này, một cú đá bay tới nhanh như đạn bắn nhưng lại nặng như thể ai đó ném cả cái tủ lạnh vào bạn. Đó chính là trải nghiệm đau thương mà đối thủ của Chuya sẽ nhận được khi dám đối đầu với anh ta. Chuya không chỉ giỏi đấm đá ở cự ly gần mà anh còn có thể di chuyển theo cách khiến cả định luật vật lý phải bỏ cuộc. Chạy dọc đường, quá bình thường. Đứng lộn ngược trên trần nhà như Spider-Man, chuyện nhỏ. Lái mô tô theo phương ngang trên một tòa nhà cao tầng, hay thậm chí là đi trên cánh máy bay khi nó đang bay. Và đây không phải là mấy trò cun ngầu cho vui, mà nó là chiến thuật thực sự khi anh tận dụng trọng lực để di chuyển mà không ai có thể đoán trước. Dù bá đạo vậy, nhưng ô chọc yêu thương cũng có những điểm yếu chí mạng. Khả năng của Chuya hoàn toàn dựa vào các định luật vật lý, nghĩa là nếu bị đặt vào một không gian không tuân theo các quy tắc đó, như không gian túi của Rimbaud, thì gần như anh mất toàn bộ lợi thế. Ngoài ra, nếu ai đó đủ mạnh để chạm vào Chuya trước khi anh có thể phản ứng, như Dazai với nhân gian thất cách, thì năng lực của anh sẽ ngay lập tức bị vô hiệu hóa. Ô uế chính là dạng tối thượng của ô chọc yêu thương. Đây là thứ biến Chuya thành một cỗ máy hủy diệt không kiểm soát. Khi kích hoạt ô uế, Chuya có thể kiểm soát toàn bộ trọng lực xung quanh. Anh thậm chí có thể bóp nát một chiếc xe tăng bằng tay không, hoặc bắn ra những viên đạn trọng lực hoạt động như những hố đen nuốt chửng bất cứ thứ gì. Nghe thì có vẻ chất lử đấy, nhưng đôi khi top server cũng có nỗi khổ riêng. Khi Chuya kích hoạt ổ ế thì anh sẽ mất hoàn toàn khả năng kiểm soát bản thân và biến thành nô lệ của trọng lực. Nếu không có ai vô hiệu hóa năng lực này, Chuya sẽ tiếp tục phá hủy mọi thứ cho đến khi hẹo thì thôi. Cách duy nhất để dừng Chuya lại chính là Dazai với cú chạm của mình để vô hiệu hóa năng lực này ngay lập tức. Và đây cũng chính là lý do vì sao Chuya dù mạnh mẽ và cứng rắn đến đâu vẫn luôn cần Dazai ở bên để kéo anh ra khỏi vực thẳm khi lỡ sa vào chân vào đó. Nói thêm một chút thì nguồn gốc của ô ế có hơi phức tạp. Nó bắt nguồn từ Arahabaki. Đây là một vị thần tai ương từng bị chính phủ Nhật Bản phong ấn. Sau khi phong ấn bị phá vỡ, sự giải phóng năng lực bất ngờ tạo ra bản thể nhân dạng của chính nó là Nakahara Chuya. Việc Arahabaki biến thành Chuya đã để lại di ấn là dị năng ô chọc yêu thương của anh. Khi Chuya kích hoạt ô ế lên với câu hỡi những người quen biết, những kẻ ban phát sự ô nhục đen tối, ngươi không cần phải đánh thức ta dậy lần nữa. Điều này đã đánh thức linh hồn của Arahabaki sâu trong người anh. Nó chiếm hữu cơ thể, tạo ra sức mạnh hủy diệt khủng khiếp, hủy hoại mọi thứ xung quanh. Khi anh giải phóng năng lực này, Chuya không còn là con người với ý chí tự do, mà là một cỗ máy hủy diệt thuần túy. Không giống như các năng lực giả khác, đến một tuổi nhất định thì năng lực của họ được thức tỉnh, thì riêng Chuya, năng lực của anh là bẩm sinh, có sẵn ngay từ đầu. Chuya là hiện thân của sức mạnh áp đảo, nhưng đồng thời cũng là minh chứng cho sự bất lực trước chính sức mạnh ấy. Anh có thể bẻ gãy bất cứ ai trong một trận chiến thể lực, nhưng lại không thể kiểm soát năng lực mạnh nhất của chính mình. Chuya là kẻ kiêu hãnh không bao giờ cúi đầu trước ai, nhưng lại phải dựa vào người khác để cứu mình khi mọi thứ đi quá giới hạn. Và có lẽ đó chính là bi kịch lớn nhất của Chuya Nakahara, một vị thần bị xiềng xích có thể hủy diệt tất cả, nhưng không thể tự cứu lấy chính mình. Ryunosuke Akutagawa, năng lực La Sinh Môn. Tên chó săn khét tiếng của mafia cảng với tuyệt chiêu biến quần áo thành vũ khí chết chóc. Có câu người đẹp vì lụa, nhưng với Akutagawa thì quần áo không chỉ là thứ khoác bên ngoài, mà còn là công cụ giúp cậu xé xác kẻ thù dưới hình dạng của một con rồng. Với La Sinh Môn, Akutagawa có thể tự do điều khiển hình dạng và cách thức hoạt động của chiếc áo khoác đen mà cậu thường mặc, biến nó từ một món đồ thời trang Gothic thành một công cụ tàn sát. Năng lực của Akutagawa phụ thuộc rất nhiều vào trang phục cậu ấy mặc. La Sinh Môn sẽ có hiệu quả bất kể cậu ấy mặc gì, nhưng nó sẽ mạnh hơn nếu Akutagawa càng tìm thấy mối liên hệ cảm xúc với trang phục đó. Ví dụ như ở trận chiến trên tàu với Atsushi, khi anh ta bùng nổ cơn thịnh nộ khi Akutagawa nói ta sẽ không bao giờ để Dazai nói bất cứ điều gì như thế nữa. Hay như lúc đánh với Fukuchi thì những đòn phản công mạnh mẽ nhất của Akutagawa luôn đến sau những cơn thịnh nộ. Việc kết nối mạnh mẽ của Akutagawa với La Sinh Môn diễn ra theo cả hai hướng, về cảm xúc của bản thân và ý nghĩa của trang phục cậu mặc. Mối liên hệ sâu sắc với chiếc áo khoác đen mà Dazai tặng như nút kích hoạt cho con quái vật La Sinh Môn. Hơn cả một vũ khí, La Sinh Môn tồn tại như một thực thể, một cơn ác mộng sống có thể nuốt chửng tất cả mọi thứ theo đúng nghĩa đen. Chỉ cần cái áo khoác đen ấy còn trên Akutagawa thì cậu có thể xé xác kẻ thù chỉ trong nháy mắt. Biến tấm vải ấy thành lưỡi kiếm chết chóc hoặc một bóng ma quỷ dị, sẵn sàng nghiền nát bất cứ ai hay thứ gì cản đường. Về cơ bản, La Sinh Môn là định nghĩa của nguy hiểm tột độ. Nó sắc bén đến mức có thể cắt đôi bê tông hoặc xé toạc không gian.
Nếu muốn trói ai đó, La Sinh Môn cũng có thể bóp nghẹt họ cho đến khi nghẹt thở. Và một khi đã bị nó giữ chặt, bạn chỉ còn cách đầu thai thì mới thoát ra được. Không chỉ có vậy, La Sinh Môn còn có thể tạo ra một loại lá chắn đặc biệt bằng cách nuốt chửng không gian ngay trước khi đòn tấn công kịp va chạm vào Akutagawa. Tuy nhiên, La Sinh Môn không phải là một kẻ bất bại, vì khả năng nuốt chửng không gian của nó cần thời gian để kích hoạt, nghĩa là nếu đối thủ nhanh hơn Akutagawa một bước thì họ vẫn có cơ hội phản công lại. Cái hay của La Sinh Môn là sự linh hoạt vô hạn của nó, có thể biến hình từ lưỡi kiếm cho đến lồng giam giữ kẻ thù, hay trở thành móc câu để bám vào tường và di chuyển. Bên cạnh đó, La Sinh Môn còn có thể xuyên qua mặt đất, giúp Akutagawa chơi trò ninja tàng hình hoặc tạo ra địa hình thuận lợi để tấn công. Thậm chí Akutagawa còn có thể dùng nó để băng bó vết thương như một bộ cứu thương di động, như việc bó bột cố định xương gãy nếu cần thiết. La Sinh Môn không chỉ là một kỹ năng bá đạo mà còn cực kỳ linh hoạt, giúp Akutagawa kiểm soát đường quyền theo ý muốn. Với một người có phong cách chiến đấu vừa lạnh lùng vừa tàn nhẫn như cậu, La Sinh Môn chính là thứ biến Akutagawa thành một con quái vật thực thụ trên chiến trường. Về lý thuyết thì La Sinh Môn có thể biến thành bất cứ thứ gì theo ý muốn của chủ nhân, nhưng vấn đề là Akutagawa lại chỉ chăm biến nó thành vũ khí vì cậu muốn mạnh hơn, muốn nghiền nát mọi thứ cản đường. Chính lối suy nghĩ này đã giới hạn khả năng của La Sinh Môn, thậm chí lá chắn Akutagawa đang dùng cũng là thành quả từ mấy bài tập huấn của Dazai. Chỉ đến khi bị Atsushi đánh bại, Akutagawa mới chịu mày mò sáng tạo, cho ra đời bộ giáp để tăng cường sức mạnh cho cơ thể mình. Điểm đáng chú ý là Akutagawa có thể cho người khác mượn năng lực của mình. Chỉ cần cậu đưa áo khoác cho Atsushi và kích hoạt La Sinh Môn, khi đó dị năng của cả hai sẽ kết hợp và trở nên mạnh mẽ hơn. Để thực hiện chiến thuật này, bắt buộc Akutagawa và cộng sự của cậu phải đặt niềm tin tuyệt đối vào nhau. Riêng với Akutagawa thì đây là một màn đánh cược đầy rủi ro, vì một khi đã rời xa chiếc áo khoác thì cậu sẽ mất đi một lượng lớn sức mạnh và không thể tự vệ. Dù La Sinh Môn có đáng sợ thế nào đi nữa thì Akutagawa vẫn có hai điểm yếu chí mạng: thể chất yếu và tâm lý bất ổn. Akutagawa có tốc độ và khả năng giữ thăng bằng rất tốt, nhưng so với Atsushi hay Chuya, khả năng cận chiến của cậu vẫn bị giới hạn. Akutagawa không có năng lực tự phục hồi, nên nếu bị thương nặng thì cậu sẽ dần kiệt sức. Do đó, Akutagawa không phù hợp cho mấy trận dài hơi, đặc biệt nếu kẻ địch đủ trâu bò để chịu được một đòn phục kích, hoặc đủ nhanh để áp sát Akutagawa trước khi La Sinh Môn kịp phản ứng thì cậu sẽ rơi vào thế bất lợi. Vì La Sinh Môn là sức mạnh biến quần áo thành vũ khí nên Akutagawa rất ghét việc đi tắm. Do đó, ngoài nhân gian thất cách của Dazai thì còn một cách khác để đánh bại Akutagawa chính là lột sạch quần áo của cậu ấy. Đây là điểm bất lợi của năng lực này khi nó phụ thuộc vào những yếu tố bên ngoài để thi triển sức mạnh. Ryoro Hirotsu, năng lực hoa trả rơi. Là thành viên của Mafia Cảng và là chỉ huy của Black Lizard, Ryoro sở hữu năng lực mang tên hoa trả rơi. Đây là một năng lực đơn giản nhưng mạnh mẽ, cho phép ông gây ra lực va chạm cực lớn bằng tay không. Bố già Mafia sở hữu một năng lực đơn giản nhưng đầy uy lực. Hoa trả rơi giúp Hirotsu tăng cường sức mạnh của những cú đánh, tạo ra lực đẩy mạnh lên những thứ mà ông chạm vào bằng lòng bàn tay. Khả năng của ông đã được minh chứng là đủ mạnh để uốn cong thép, phá cửa và thậm chí là đánh bại lưỡi kiếm chỉ bằng một cú chạm. Khi Hirotsu thi triển sức mạnh lên cơ thể người khác, ngoài việc hất văng đối thủ thì hoa trả rơi này còn có thể bẻ gãy xương của họ và khiến nó bẹo hình bẹo dạng. Hirotsu có thể khuếch đại lực va chạm từ cú đánh của mình và hất văng đối phương. Khả năng này không cần tiếp xúc trực tiếp mà có thể truyền lực ngay khi cú đấm vừa chạm vào mục tiêu. Chỉ với một cú đấm, Hirotsu có thể dễ dàng ném bay một người trưởng thành đi xa hàng mét. Và nếu ông nhắm vào một vật thể lớn, sóng xung kích của nó có thể ảnh hưởng đến cả môi trường xung quanh. Tuy nhiên, năng lực của ông không bonus thêm hiệu ứng đặc biệt nào như thao túng vật chất hay điều khiển nguyên tố, mà nó thuần túy là một dạng cường hóa tấn công vật lý. Đáng chú ý là Hirotsu chỉ có thể tác dụng một lực ngược lại với bề mặt tiếp xúc của mục tiêu mà ông chạm vào. Trong quá khứ, có một chi tiết cho thấy rằng Hirotsu phải tháo găng tay và dùng lòng bàn tay phải thì mới kích hoạt được hoa trả rơi. Tuy nhiên trong những năm sau đó, chúng ta thấy rằng Hirotsu có thể sử dụng khả năng của mình ngay cả khi đeo găng tay và dùng được sức mạnh bằng cả tay trái. Nhược điểm của hoa trả rơi là nó không có tính linh hoạt cao. So với các năng lực phức tạp như La Sinh Môn của Akutagawa hay nhân gian thất cách của Dazai, hoa trả rơi chỉ có một công dụng duy nhất là cú đánh cực mạnh. Khả năng này chỉ dùng để tấn công. Hirotsu không thể bảo vệ bản thân khỏi các đòn tấn công từ xa hoặc các kỹ thuật tinh vi khác. Hoa trả rơi lại có phần tương đồng với năng lực của Atsushi vì cả hai đều có sức mạnh cường hóa tấn công vật lý. Trong một trận combat cận chiến, Hirotsu có thể được xếp ngang hàng với một số thành viên mạnh trong tổ chức. Dù có thể cường hóa các đòn tấn công vật lý, nhưng bản thân Hirotsu vẫn chỉ là một người bình thường, nên ông sẽ gặp bất lợi khi đối đầu với kẻ địch có năng lực biến hóa hoặc chiến đấu tầm xa.
Hoa trả rơi thể hiện hình tượng Yakuza truyền thống, đặc biệt khi Hirotsu là một nhân vật mang phong cách mafia kiểu cũ và năng lực của ông cũng phản ánh điều đó. Dị năng này đơn giản nhưng mạnh mẽ, giống như cách một tay anh chị giải quyết vấn đề bằng nắm đấm thuần túy. Hirotsu không phải là chiến binh chủ lực như Akutagawa hay Chuya, nhưng ông là một thành viên kỳ cựu, có thể dễ dàng hạ gục những kẻ yếu hơn mà không cần dùng đến những chiến thuật phức tạp. Michizo Tachihara, năng lực Midwinter Memento, tạm dịch kỷ vật đồng chí. Trước khi bắt đầu nói về năng lực của cậu gián điệp hai mang Tachihara, tôi xin phép nói một chút về tên gọi của dị năng này. Anime Rewind sẽ tạm dịch Midwinter Memento là kỷ vật đồng chí. Nếu bạn có gợi ý nào khác về quả tên này, hãy comment cho tôi biết nhé. Còn bây giờ thì vào việc thôi. Kỷ vật đồng chí có cơ chế hoạt động khá dễ hiểu. Nó cho phép Tachihara có thể thao túng các vật thể kim loại theo ý muốn, từ súng, kiếm đến cả thuyền buồm và máy bay. Nói nôm na là chỉ cần thứ làm bằng kim loại thì đều biến thành đồ chơi của Tachihara. Để điều khiển những vật này, Tachihara không cần chạm vào chúng. Cậu di chuyển đồ vật thông qua ý chí với điều kiện những món đồ này phải nằm trong phạm vi năng lực. Đây là một năng lực có sức mạnh chiến đấu trực diện mạnh mẽ. Tachihara còn có thể điều khiển kim loại xâm nhập vào cơ thể của mục tiêu. Đây chính là điểm đáng sợ nhất của năng lực này. Ở trận đấu với Fukuchi, sau khi bẻ gãy thanh kiếm của ông, Tachihara đã đưa những mảnh sắt vụn đó vào tay của Fukuchi, từ đó ghim thẳng lên tim và não của ông. Chỉ nhìn thôi mà tôi cũng thấy đớn rồi. Nhờ vào kỷ vật đồng chí, Tachihara có thể di chuyển, bẻ cong hoặc kiểm soát hướng bay của các vật thể kim loại một cách chính xác. Đây là một năng lực mạnh mẽ khi nắm trong tay quyền chi phối vũ khí của kẻ khác. Cậu có thể khiến súng tự bóp cò và dùng kiếm tấn công đối thủ mà không cần ra mặt. Bên cạnh việc chiến đấu, kỷ vật đồng chí còn hữu dụng trong việc đột nhập và trinh sát. Nhờ vào kỹ năng điều khiển kim loại của mình, Tachihara có thể mở khóa két sắt bảo mật cực kỳ nhanh chóng. Dù là loại két mà các chuyên gia pháp y mất nhiều năm để giải mã thì cũng không làm khó được cậu. Bên cạnh đó, Tachihara còn dùng kỷ vật đồng chí để chặn đường đạn. Cậu có thể kiểm soát một con ma nơ canh kim loại, dùng nó làm vật thế thân trong chiến đấu nhằm đánh lừa đối phương về vị trí thật sự của cậu. Tương tự với thanh kiếm Hunting Dogs, Tachihara thường điều khiển nó tấn công từ xa. Không những thế, năng lực của Tachihara vượt trội đến mức có thể kiểm soát các mảnh kim loại trong một vụ nổ, như cái lần cậu chặn đứng một quả bom su do Sigma kích hoạt. Kỷ vật đồng chí là một năng lực linh hoạt, nó giúp ích cho Tachihara trong nhiều tình huống khác nhau, từ chiến đấu cho đến gián điệp. Với ưu điểm không cần chạm vào vũ khí, Tachihara có thể ẩn mình và điều khiển chúng chiến đấu từ xa. Vì kim loại có mặt ở khắp mọi nơi, đặc biệt là trên chiến trường. Đây là lợi thế lớn nhất, giúp cậu tăng sức mạnh khi sử dụng kỷ vật đồng chí, giúp cậu trở nên linh hoạt. Mặt khác, nếu không có vật thể kim loại xung quanh, năng lực của Tachihara sẽ trở nên vô dụng. Đây là một dị năng mạnh mẽ được búp bởi các vũ khí kim loại, nhưng nó không có sức mạnh phòng thủ hoàn hảo. Kỷ vật đồng chí có thể chặn các đường đạn, nhưng những đòn tấn công phi kim loại hoặc năng lực vượt trội hơn sẽ đưa Tachihara vào thế bất lợi. Một điểm đáng lưu ý nữa là Tachihara không thể tạo ra kim loại từ hư không. Cậu chỉ có thể thao túng những vật có sẵn xung quanh mình. Đây cũng chính là giới hạn cho năng lực của cậu. Như đã nói ở phần mở đầu video, một số năng lực của các nhân vật trong Bungo Stray Dogs có liên quan mật thiết với chính bản thân họ. Đối với Tachihara thì kỷ vật đồng chí là biểu tượng của sức mạnh, nỗi mất mát và sự dằn vặt, bởi nó còn mang theo một ý nghĩa có liên quan đến quá khứ và bản sắc của cậu. Người anh trai quá cố của Tachihara có năng lực tạo ra kim loại, trong khi Tachihara lại điều khiển chúng. Điều này thể hiện một sự kết nối chặt chẽ nhưng cũng đầy đau thương giữa hai anh em họ, và nó được thể hiện ngay trong chính cái tên năng lực của Tachihara. Đồng chí có nghĩa là giữa mùa đông. Điều này gợi nhắc đến cái lạnh lẽo và trống rỗng, giống như những cảm xúc đọng lại trong Tachihara sau cái chết của anh trai mình. Trong khi đó, kỷ vật mang ý nghĩa một món đồ lưu niệm hay một lời nhắc nhở, mà ở đây chính là bản thân dị năng này. Đối với Tachihara, kỷ vật đồng chí vừa là sức mạnh, vừa là biểu tượng của một phần di sản từ người anh quá cố mà cậu luôn mang theo. Kaiji Motojiro, năng lực bom chanh. Khi đời cho bạn một quả chanh, thay vì vắt nước uống thì Kaiji chế nó thành bom để ném vào kẻ khác. Kaiji là thành viên của Mafia Cảng, đồng thời là nhà khoa học tự xưng và sở hữu năng lực bom chanh. Nghe qua thì các bạn cũng thấy tình yêu hắn dành cho loại quả chua lè này nhiều đến thế nào rồi đó. Bom chanh không chỉ dùng để tấn công mà nó còn bảo vệ Kaiji và giúp hắn sống sót sau bất kỳ vụ nổ nào. Vì khả năng phòng thủ tuyệt đối của anh ta trước những vụ nổ bom chanh, Kaiji thường sử dụng điều này để có lợi cho mình khi tấn công các căn cứ và kẻ thù, có khả năng đánh chìm toàn bộ một con tàu. Kaiji được biết đến với khả năng tạo ra bom hình quả chanh. Hắn ta là một con ngựa điên cuồng bom, aka tội phạm bị truy nã. Những quả bom chanh này được Kaiji chế tạo bằng khoa học và công nghệ tiên tiến, có thể nói chúng là vũ khí khoa học. Điểm đặc biệt của năng lực này là Kaiji hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi những quả bom chanh do hắn tạo ra.
Tuy nhiên nếu bị cuốn vào vụ nổ bom khác thì hắn vẫn có thể dính chưởng như thường. Nói một cách dễ hiểu thì mấy quả bom tranh khủng bố của Kaiji là bom nổ khôn lòi có chọn lọc vì nó không làm hại đến chủ nhân của mình. Do đó, mỗi khi Kaiji sử dụng bom tranh thì đồng nghiệp mafia của hắn đều phải đưa nhau đi trốn. Yumeno Kyusaku hay Q, năng lực Dogra Magra. Dù đã quá tuổi để chơi búp bê, nhưng hôm nay là ngoại lệ vì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một bé búp bê còn đáng sợ hơn cả Chucky và Annabelle. Đây cũng chính là dị năng của Q. Yumeno Kyusaku hay còn gọi là Q là một năng lực gia thuộc hàng top trong mafia cảng. Q là chủ nhân của Dogra Magra, một năng lực điều khiển tâm trí khiến mục tiêu điên cuồng và bắt đầu tấn công những người xung quanh trong vô thức. Theo như lời Dazai thì dị năng này chẳng khác nào một lời nguyền khủng khiếp. Đây cũng là lý do Q bị tổ chức giam giữ. Năng lực của Q chỉ ảnh hưởng những ai làm đau nó. Nói tới đây chắc các bạn nghĩ miễn là mình né nó là được đúng không? Nhưng mà đối đầu với thành viên của mafia cảng thì làm gì có chuyện dễ ăn vậy, đặc biệt là khi Q thích chơi theo luật rừng. Bằng cách tự quấn mấy lưỡi dao cạo quanh tay với dây kẽm gai, chỉ cần bạn vô tình va nhẹ vào Q hay chính nó chủ động đụng vào bạn là xong phim. Về lý thuyết thì Dogra Magra sẽ được kích hoạt theo ý muốn của Q. Khi bị dính lời nguyền, trên người nạn nhân sẽ hiện ra một ấn ký có hình dạng một nắm tay bé xíu như tay trẻ con, còn vật trung gian của lời nguyền là con búp bê của Q. Điều điên rồ là sức mạnh này không cần phải tự tay Q thi triển, mà là ai cũng có thể thay nó phá con búp bê để kích hoạt lời nguyền. Tuy nhiên ở bước đầu thì Q phải đánh dấu nạn nhân của nó, nếu không thì lời nguyền sẽ tự động kích hoạt mà không cần mục tiêu nào cả. Điểm đáng chú ý là chỉ với một con búp bê, Q có thể sử dụng để thao túng rất nhiều người. Bằng chứng là gần như cả thành phố Yokohama đều bị dính chưởng của con búp bê. Ngoài việc phủ sóng và lan tỏa sự ảnh hưởng toxic của mình, con búp bê của Q hay cười cười nói trông rất là creepy để chế nhạo người khác. Thậm chí con búp bê còn có thể tự hủy chính nó. Giây phút con búp bê tự phá hủy, mục tiêu của Q sẽ rơi vào ảo giác, nhìn thấy mọi người xung quanh bị điều khiển và lao vào tấn công mình. Kết quả là người bị nguyền rủa không còn cách nào khác ngoài việc đánh trả để tự vệ. Thông thường, Dogra Magra chỉ giới hạn trong số những người trực tiếp tiếp xúc với nó, do Q phải chạm vào người khác thì mới nguyền rủa được họ. Nhưng có một lần chúng ta được chứng kiến các năng lực gia tương tác và kết hợp lại với nhau. Khi ai đó vô tình làm tổn thương cây cối và khiến Q bị thương, cùng lúc đó sẽ kích hoạt lời nguyền của Q. Cái điên rồ ở đây là John đã liên kết dây leo của mình với cây cối trên khắp Yokohama. Kết quả là khoảng 1/5 dân số Yokohama bị dính lời nguyền của Q và gây nên một khung cảnh hỗn loạn. Quả là một kế hoạch hoàn hảo đến mức đáng sợ. Năng lực liên kết cơ thể với cây cối của John được sử dụng lên Q. Lúc này các giác quan của nó được kết nối với cây cối thì mọi chuyện vượt khỏi tầm kiểm soát. Mỗi khi có ai đó dẫm lên rễ cây, bẻ cành, hái hoa vân vân và mây đều khiến Q phải hứng chịu mọi sự đau đớn. Kết quả là Q đã kích hoạt sức mạnh của nó lên người dân thành phố Yokohama và khiến mọi thứ rơi vào hỗn loạn. Trên chiến trường, Q đích thị là một chopper chính hiệu. Dù không trực tiếp đánh cận chiến, nhưng nó có thể dựng một bức tường phòng thủ vững chắc. Nếu đối thủ biết về Dogra Magra hay chưa thì đây vẫn là một năng lực top level. Khi kẻ địch không biết về sức mạnh này thì nó sẽ trở thành cái bẫy chí mạng. Khi bị toàn bộ quân địch tấn công cùng lúc, Q chỉ cần kích hoạt Dogra Magra để phe kẻ thù chia rẽ vì tự điên cuồng đánh đấm lẫn nhau. Trong trường hợp đối phương đã biết đến năng lực của Q thì họ cũng không vội manh động, vì chắc kèo kiểu gì cũng sẽ dính lời nguyền. Dù sở hữu năng lực thao túng mạnh mẽ, nhưng Q vẫn gặp bất lợi, đặc biệt khi đối đầu với Dazai. Anh chính là đối thủ khó nhằn nhất của Q. Với nhân giản thất cách, Dazai có thể vô hiệu hóa lời nguyền chỉ bằng một cái chạm vào con búp bê. Điểm yếu lớn nhất của Q vẫn là chính nó hoặc phải có một ai đó xé con búp bê thì lời nguyền mới có tác dụng. Điều này sẽ tạo ra kẽ hở để đối thủ tấn công Q và ngăn lời nguyền kích hoạt bằng cách cướp con búp bê của Q hoặc hạn chế chuyển động của nó. Mặt khác, đồng đội của Q cũng có thể đem nó ra làm vật hy sinh bằng cách để Q hứng chịu mọi đòn tấn công, còn bọn họ chỉ việc xé con búp bê là xong. Mà nói vậy thôi, chứ Q là bảo vật của tổ chức, là con gà đẻ đạn vàng Dogra Magra, nên tôi tin rằng họ sẽ không mang Q ra làm lá lót đường dễ dàng như thế. So với các năng lực giả khác, chiến đấu với Q không chỉ là đánh bại nó mà còn phải đảm bảo nó không được phép dùng Dogra Magra, vì một khi lời nguyền được kích hoạt, Q sẽ biến cả chiến trường thành địa ngục. Đứa trẻ này mạnh đến mức tổ chức phải quản thúc nghiêm ngặt, bởi năng lực của Q không khác gì virus zombie, nó lan truyền điên loạn và không ai kiểm soát nổi. Francis Scott Key Fitzgerald, năng lực Fitzgerald vĩ đại. Thủ lĩnh của The Guild sở hữu năng lực Fitzgerald vĩ đại. Đây là một dị năng không dành cho hội đỗ nghèo khỉ. Bên cạnh việc tiêu hao trí tuệ hay sức mạnh tinh thần, thì năng lực của Fitzgerald còn làm cho ví tiền phải chấn động. Fitzgerald vĩ đại hoạt động theo một cơ chế đơn giản là có tiền mới làm phiền được thiên hạ. Nói cho dễ hiểu thì năng lực này sẽ càng mạnh khi bạn càng vung nhiều tiền.
Chào mừng đến với thế giới, nơi đốt tiền không chỉ là lối sống mà còn trở thành vũ khí. Về cơ bản, mỗi khi Fitzgerald tiêu tiền thì anh sẽ nhận được một cú bắp sức mạnh thể chất tương đương với số tiền đã chi. Đặc biệt, Fitzgerald không chỉ tiêu tiền mặt mà ngay cả ném séc cũng kích hoạt được dị năng, miễn là số tiền đó thuộc về anh ta. Khi các ký hiệu màu xanh lá cây xuất hiện trên người Fitzgerald, đó là khi khả năng của anh ta được kích hoạt. Khi vung tiền quá tay thì sức mạnh của Fitzgerald sẽ tăng vọt. Một cú đấm có thể khiến đối thủ bay xa tít mù khơi, cộng thêm tốc độ bùng nổ giúp anh né đòn cực mượt, cùng độ dẻo dai và bền bỉ cũng không tưởng. Và đó chưa phải là tất cả. Nếu có ai đó hảo tâm tài trợ tiền cho Fitzgerald thì anh ta vẫn có thể dùng nó để kích hoạt năng lực của mình. Fitzgerald không chỉ mạnh về dị năng mà còn biết cách flex độ giàu có của mình theo cách chẳng ai có thể ngờ tới. Hãy nhìn vào những khoảnh khắc đáng nhớ của anh ta để thấy sức mạnh của đồng tiền. Cảnh tượng Fitzgerald ném séc để ném luôn đối thủ là minh chứng rõ nhất cho sự bá đạo của dị năng này. Chỉ cần giải vài tờ séc là anh ta có thể hoàn toàn áp đảo Atsushi. Một trong những màn thể hiện sức mạnh ấn tượng nhất chính là cú đấm 500.000 đô. Với số tiền này, Fitzgerald có thể đánh văng Akutagawa. Đúng là những màn trình diễn này đúng nghĩa là nạp coin để thắng. Nhưng khung cảnh đáng nhớ nhất là khi Fitzgerald dùng luôn chiếc nhẫn cưới trị giá làm nhiên liệu để tăng sức mạnh, giúp anh sống sót khi rời khỏi Moby Dick. Phân đoạn này thực chất khá là buồn, vì đó là khoảnh khắc Fitzgerald dùng hạnh phúc để đổi lấy mạng sống cho mình. Chiếc nhẫn đó đại diện cho tình yêu của Fitzgerald và người vợ yêu dấu của anh. Nhưng Fitzgerald biết rằng mình phải sống vì anh vẫn còn rất nhiều điều quan trọng cần thực hiện. Nhờ vậy mà sau này chúng ta lại được chứng kiến những màn đốt tiền như nước của quý ngài chơi hệ kim tiền Fitzgerald. Và không chỉ là đại gia thích vung tiền mua highlight, ông ta còn trở thành một nhân tố quan trọng trong các trận chiến về sau khi bất ngờ về chung phe chính diện. Trong vũ trụ Bungo Stray Dogs, nơi mà những dị năng thường xoay quanh trí tuệ và chiến thuật, thì Fitzgerald xuất hiện như một lời nhắc nhở đầy cay đắng. Đôi khi không cần mưu mẹo hay cơ bắp, chỉ cần có tiền là có tất cả. Bởi với năng lực của ngài đại gia này, một chân lý tàn khốc được khắc ghi: sức mạnh tỷ lệ thuận với ví tiền, nên bạn có hai lựa chọn: giàu hoặc ngủm. Louisa May Alcott, năng lực Little Woman. Louisa May Alcott, chiến thuật gia chính của The Guild. Louisa có thể làm chậm thời gian của bản thân xuống còn 1/8000 tốc độ thông thường thông qua sức mạnh của mình. Nhìn qua thì Little Woman có vẻ vô dụng khi so với tất cả năng lực hào nhoáng và mạnh mẽ của các nhân vật khác. Nhưng đây là một dị năng độc đáo rất phù hợp với Louisa, vì cô gái này không phải là một chiến binh. Kết hợp với năng lực trí tuệ của mình, Little Woman giúp Louisa có thể xây dựng cả kho tàng kế hoạch cho cả hoạt động của The Guild. Ngay cả khi The Guild được thành lập lại sau khi bị giải thể, những chiến lược của Louisa đã giúp hội và Fitzgerald khôi phục lại sức mạnh một cách ấn tượng. Ban đầu, Fitzgerald đã cho rằng khả năng của Louisa là một kỹ năng dự đoán được xác suất của những việc xảy ra trong tương lai, mà cứ để anh ta nghĩ cho vui thôi, vì Louisa cũng lời giải thích. Nhờ có Little Woman, chỉ trong vỏn vẹn 3 phút, Louisa có thể suy nghĩ và lập kế hoạch cho hơn 2 tuần. Với cách sử dụng năng lực của mình, Louisa chẳng bao giờ lo trễ deadline mà vẫn dư ra khối thời gian để nghiền ngẫm lại tất cả những dự định của mình. Với tư cách là cựu chiến lược gia của The Guild trong thời gian đến Yokohama, Louisa đã vạch ra nhiều sách lược khác nhau phục vụ cho việc tìm kiếm The Book và dẫn đến kế hoạch cuối cùng là thiêu hủy Yokohama. Sau khi gặp lại Fitzgerald trong tình cảnh không một xu dính túi, Louisa đã đưa ra ít nhất 82 kế hoạch để gây dựng lại The Guild. Ngoài ra, Louisa còn đề xuất 78 option khác nhau trong cái lần họ thỏa thuận với Atsushi để chứng minh sự vô tội của công ty thám tử. Não to là thế, nhưng Little Woman lại không thể sử dụng trong thực chiến, vì Louisa chỉ có thể kích hoạt năng lực của mình khi đang ở một mình trong phòng riêng. Louisa có thể duy trì năng lực của mình ngay cả khi đang buồn ngủ. Miễn là Louisa ở trong phòng riêng thì cô sẽ không lo sợ sập nguồn và có thể liên tục lập hết kế hoạch này đến kế hoạch khác như một con AI Premium. Edgar Allan Poe, năng lực mèo đen phủ Morgue. Edgar Allan Poe, cựu thành viên của The Guild, kẻ tự xưng là đối thủ lớn của Rand Poe, aka Crush Rand Poe sâu đậm. Poe sở hữu năng lực mèo đen phủ Morgue. Nó giúp Poe tạo ra một thế giới kỳ ảo, nơi mà những kẻ xấu số bị hút vào sẽ phải chơi theo luật của cậu. Nói thẳng ra, năng lực của Poe là ước mơ trong mơ của mọi tác giả muốn nhìn thấy thế giới mà mình đã tạo ra trở thành hiện thực. Chỉ cần tác phẩm của Poe boom một phát, thế giới độc nhất vô nhị sẽ xuất hiện, sẵn sàng nuốt chửng bất cứ ai đến gần nó. Ví dụ như Yosano từng bị cuốn vào dù chẳng thèm động tay vào sách. Chuya còn chưa kịp đặt trang đầu đã bị lôi đi, quá là nhỏ luôn. Poe luôn thích sáng tác ra mấy câu chuyện hay ho để so kè với Rand Poe. Cậu ta đã viết một số tiểu thuyết bí ẩn liên quan đến chủ đề kẻ sát nhân, dẫn đến việc những người bị mắc kẹt trong cuốn tiểu thuyết đó sẽ có nguy cơ bị sát hại. Khi bỏ mạng trong thế giới ảo đó thì sẽ không thể trở lại thực tế. Tuy nhiên, nếu cộng sự của nạn nhân có thể giải quyết được vụ án trong sách
thì có thể đưa cả hai quay về thế giới thực một cách an toàn, cho dù trước đó họ đã bị giết trong tiểu thuyết hay không. Như lần Yosano bị giết trong thế giới đó, nhưng khi Ranpo phá được vụ án thì cô đã quay trở lại mà không hề hấn gì. Đôi khi, Poe cũng có tâm khi chọn viết những tiểu thuyết có bối cảnh an toàn để đảm bảo mạng sống cho nạn nhân của cậu ấy. Điểm đáng sợ của năng lực này là khi đã bước vào thế giới của Poe, tất cả các dị năng khác đều bị vô hiệu hóa, không thể làm loạn, không được phá luật mà chỉ có thể tuân theo cốt truyện mà Poe đã dày công viết ra. Chỉ có một cách để thoát thân, đó là giải quyết bí ẩn trong câu chuyện. Nhưng Poe có thể tùy chỉnh độ khó của game nên là trò này không dễ ăn chút nào. Tuy nhiên, các bí ẩn cần được phá giải đôi khi cũng khá là đơn giản, như là bạn chỉ cần trò chuyện với một nhân vật trong sách là đủ. Cái hay ho của Mèo đen phủ Mork là Poe không có giới hạn về thế giới ảo mà cậu ấy muốn tạo ra. Nếu thích thì Poe có thể viết bất kỳ thể loại nào, từ trinh thám hack não đến gender bender. Đây cũng là một trong số ít những năng lực có thể cho người khác xài ké. Ngoài Poe thì Mèo đen phủ Mork còn có thể chuyển giao để người khác sử dụng. Bạn còn nhớ cái lần Ranpo mượn tay của Poe để nhốt Chuya không? Đúng kiểu, tôi viết fic cho anh làm main. Không chỉ vậy, Poe còn có thể sử dụng sức mạnh của mình từ xa. Cậu không cần phải cầm sách nhét vào tay ai mà chỉ cần gửi một cuốn qua đường bưu điện, hoặc thậm chí gửi file PDF qua email hay điện thoại là cũng đủ để kéo người ta vào thế giới ảo. Cái dị năng này vừa độc lạ mà vừa tiện lợi, nhưng Mèo đen phủ Mork vẫn có điểm yếu của nó là khi mục tiêu đã lọt vào thế giới sách, Poe không thể can thiệp trực tiếp vào sự việc trong đó. Mà cũng chả sao, vì Poe chỉ cần ngồi ung dung chiêm ngưỡng bọn họ như gà mắc tóc thì cũng quá là nice rồi. Năng lực của Poe không dành cho chiến đấu, nó giống như một cái bẫy thông minh hơn là một vũ khí sát thương. Với những kẻ có bộ não siêu việt như Ranpo, Mori hay Fyodor, năng lực này chỉ là một trò tiêu khiển ngắn ngủi. Nhưng với mấy thanh niên dồn hết tinh hoa vào cơ bắp thì đây sẽ là một cơn ác mộng thực sự. Và nếu đối thủ thoát khỏi thế giới sách quá nhanh, Poe sẽ trở thành một mục tiêu bị ăn đập đầu tiên. Tất nhiên, luôn có một nhân vật hoàn toàn ao trình với trò này, chính là Dazai. Với bộ não hoạt động như một bí ẩn của vũ trụ, Dazai sẽ không đời nào bị dính cú lừa mà chui vào sách của Poe. Tóm lại thì năng lực của Poe không chỉ là một công cụ trinh thám mà còn là một kiểu chôn người khác theo cách rất chi là nghệ thuật. Nếu bạn có lỡ lọt hố fiction của Poe thì đừng mơ đến season 2 nhé, vì mọi thứ trong thế giới đó sẽ biến mất ngay khi người bị nhốt thoát ra, kể cả trang phục cũng sẽ trở lại như cũ. Herman Melville, năng lực Moby Dick. Bạn nghĩ gì khi nghe đến Moby Dick, một con cá voi trắng khổng lồ tung hoành giữa đại dương? No, chào mừng đến với thế giới Bungo Stray Dogs, nơi mà cả cá voi không còn bơi dưới biển mà bay lượn trên trời theo đúng nghĩa đen. Quên chuyện săn bắt cá voi đi, vì Moby Dick ở đây không phải là sinh vật biển hiền lành nào cả, mà là một con tàu bay siêu khủng nặng tận 29.000 tấn, đúng chuẩn xe tăng bay của thời đại công nghệ và âm mưu. Một pháo đài bay hoành tráng như vậy thì chắc chắn không thể chỉ dùng để ngắm cảnh. Nó chính là công cụ cho những kế hoạch điên rồ nhất mà thế giới này từng chứng kiến. Moby Dick từng là sinh vật sống bay lượn tự do trên bầu trời, nhưng số phận nó bì đát lắm. Bị The Guild bắt nhốt, mổ xẻ, cải tạo đến hơn 70% để biến thành một pháo đài bay. Sau sự việc này, Herman đã mất kiểm soát đối với Moby Dick. Không chỉ là một pháo đài bay tinh vi, Moby Dick còn là căn cứ không quân chính của The Guild. Nơi này được trang bị đầy đủ từ văn phòng của ông trùm Fitzgerald, bệnh xá, nhà giam cho đến hệ thống vũ khí hạng nặng. Chưa hết, nó có cả pháo phòng không, cảm biến radar siêu xịn và một chế độ tàng hình để chơi trò trốn tìm với kẻ thù. Đặc biệt, cứ mỗi 130 giây sau khi tiếp nhận trực thăng tiếp tế, toàn bộ cảm biến trên không của nó sẽ bị vô hiệu hóa. Moby Dick còn đóng vai trò như một quả bom di động. Nếu rơi từ độ cao được tính toán kỹ, nó sẽ tạo ra một vụ nổ tương đương với 140 tấn thuốc nổ TNT, đủ để biến cả Yokohama thành một bãi mìn khổng lồ. Và dĩ nhiên, The Guild đã không bỏ lỡ cơ hội sử dụng nó như vũ khí cuối cùng trong kế hoạch tuyệt mật. Kế hoạch này có cái tên mỹ miều là sự sụp đổ của Moby Dick. Nghe thì thơ mộng đấy, nhưng thực chất đây là màn hủy diệt không thương tiếc. Cuối cùng, Moby Dick đáng thương bị một chiếc máy bay đâm thẳng vào, kết liễu nó ngay trên không trung và khiến nó chìm xuống biển Yokohama. Một chi tiết thú vị khác là sức mạnh của Herman không chỉ giới hạn ở việc điều khiển Moby Dick. Ông ta thực sự có thể tạo ra những con cá voi trắng biết bay từ hư không. Sau khi trò chuyện cùng Ango Sakaguchi, lúc Herman quay đi thì một con cá voi trắng nhỏ đã bất ngờ xuất hiện từ chiếc ghế ông đang ngồi. Moby Dick không chỉ là một con cá voi bay mà còn là một biểu tượng của sức mạnh, tham vọng và sự hủy diệt. Bị The Guild biến thành một pháo đài trên không và suýt chút nữa nó đã xóa sổ cả Yokohama. Đây là câu chuyện về công nghệ, về bi kịch, quyền lực và sự kiểm soát. Một sinh vật vĩ đại bị ép buộc trở thành vũ khí.
Một sự tàn nhẫn đầy chất thơ trong thế giới của Bungo Stray Dogs. John Steinbeck, năng lực chùm nho phẫn nộ. Khi nhắc đến John trong Bungo Stray Dogs, chắc các bạn tưởng tượng ra một anh chàng nông dân trồng nho hiền lành đúng không? Bruh, sai rồi. John không chỉ là người trồng nho mà chính cậu ta là cả vườn nho sống luôn. Với năng lực chùm nho phẫn nộ, John có thể trồng cả một rừng nho ngay trên cơ thể mình, chỉ cần gieo hạt vào bất kỳ bộ phận nào là xong. Không phải trồng nho kiểu cày cuốc vất vả ngoài đồng đâu, mà là nho grow trực tiếp từ người. Nghe có vẻ hơi nguy hiểm và cực kỳ khó chịu. Cậu ấy còn có thể dùng những dây nho này để chiến đấu, từ việc giữ đối thủ lại đến việc tấn công, đúng kiểu vườn nho sát thủ luôn. Và điều đáng sợ hơn là những cây nho này bám rễ vào mọi thứ xung quanh, biến toàn bộ hệ thực vật gần đó thành một liên kết xúc giác với bản thân John. Với chùm nho uất hận, mọi cây cối trong vùng lân cận đều trở thành tai mắt của John, giúp cậu có thể cảm nhận và theo dõi mục tiêu. Dây nho của Steinbeck siết chặt và bắt giữ mọi thứ, từ con người, đồ vật cho đến cả dị năng. Vụ này năng lực gia nào không chịu thì cũng phải chịu. Không chỉ trói và bắt, chùm nho phẫn nộ còn giúp John nghe lén theo cách cực kỳ sáng tạo. Chỉ cần chạm vào một cái cây mà có liên kết với rễ cây gần mục tiêu, cậu có thể nghe được cả những cuộc trò chuyện bí mật, như lần Steinbeck hóng hớt chuyện giữa Fitzgerald và Louisa. Ngoài ra thì John cũng có thể sử dụng dây leo của mình để bó chặt phần cơ thể bị thương như tay, chân của mình. Một trong những chiến thuật ố dề nhất mà The Guild từng sử dụng là kết hợp chùm nho phẫn nộ với Dogra Magra của Q. Khi đó John kết nối dây nho của mình với cơ thể của Q, tạo ra một mạng lưới chết chóc. Nhưng không có gì gọi là vô địch cả. Khi năng lực của John được kích hoạt, bất cứ ai tấn công dây leo cũng sẽ làm cậu bị thương bởi sự liên kết xúc giác của đám thực vật với cơ thể của John. Có thể thấy, John không phải kiểu chiến binh trực diện, nhưng năng lực của cậu vừa hữu dụng trong chiến đấu, vừa rất mạnh trong chiến thuật phục kích, phù hợp trong việc theo dõi, tấn công từ xa, vừa hay kết hợp luôn với năng lực nguyền rủa. Tất cả biến cậu thành một mối nguy hiểm tiềm tàng. Lucy Maud Montgomery, năng lực Anne của vực đỏ thẫm. Nếu một cô gái xinh đẹp mời bạn vào phòng riêng của mình thì chớ có dại mà nghe theo. Lucy Maud Montgomery, cựu thành viên của The Guild với năng lực khá độc đáo là Anne của vực đỏ thẫm, hay còn gọi là căn phòng Anne. Nó có thể tạo ra một không gian riêng biệt được gọi là phòng của Anne, nơi giam giữ mục tiêu của Lucy. Đây là một chiều không gian khác dưới dạng một căn phòng chứa đầy đồ chơi và quà tặng đáng yêu. Nhưng đừng để vẻ ngoài kawaii đó đánh lừa, vì căn phòng này chính là vũ khí tối thượng của Lucy. Anne là hiện thân cho năng lực của Lucy, tương tự như Elise của Mori. Một số mệnh lệnh Anne có thể thực hiện được như tấn công, bắt giữ đối phương hoặc thậm chí đơn giản là nhặt một món đồ vật. Lucy cũng có thể lưu trữ các vật phẩm từ thế giới thực bên trong căn phòng của mình và chúng sẽ ở lì trong đó cho đến khi nào cô lấy ra thì thôi. Căn phòng có một cánh cửa thoát hiểm, có thể đưa mục tiêu trở lại thế giới thực. Nhưng nếu rời đi theo cách đó, ký ức về căn phòng sẽ bị xóa sạch. Do Naomi vẫn còn mắc kẹt ở đâu đó bên trong căn phòng, nên nhóm của Atsushi không thể, đành bấm bụng ở lại để chơi trò trốn tìm. Năng lực của Lucy khiến cho người khác nhớ về tuổi thơ tươi đẹp. Đây là một nơi có đầy ắp đồ chơi. Khi vào bên trong, bạn có thể chơi trò ú tìm với con búp bê siêu to khổng lồ để tìm chìa khóa kho báu. Vì game dễ quá thì không đã, nên ngay sau khi trò chơi bắt đầu, Lucy sẽ điều khiển Anne để gây cản trở cho mục tiêu của mình. Bên cạnh đó, còn xuất hiện vô số cánh tay rối để tăng thêm phần khó cho thử thách này. Tất cả những thứ trên đều thuộc năng lực của Anne. Chúng có thể tấn công đối phương theo nhiều cách thức khác nhau, và tụi nó cũng sở hữu tốc độ cực nhanh, khiến Atsushi phải vất vả lắm mới né được. Căn phòng Anne rộng đến mức Atsushi có thể chạy vòng vòng cả ngày mà không thấy chán. Khi ở bên trong không gian này, không có đòn tấn công nào có thể xuyên thủng hoặc ảnh hưởng đến Anne, bao gồm cả đạn máu của Nathaniel Hawthorne. Nơi này tạo ra ảo giác về thời gian ngừng trệ, và Lucy có thể điều khiển dòng chảy thời gian theo ý mình. Dù vậy thì Lucy không thạo lắm với việc dịch chuyển các vật thể nhỏ ra khỏi căn phòng của mình. Có ai nhớ lần Atsushi nhờ Lucy làm khô quần áo bằng cách rút hết nước ra ngoài không? Kết quả là Lucy lại vô tình dịch chuyển luôn cả bộ quần áo của mình và Atsushi. Lucy có thể kích hoạt khả năng này bất cứ lúc nào, nhưng khả năng này bị giới hạn về khoảng cách, vì Lucy phải ở gần mục tiêu để có thể đưa họ vào phòng thông qua một số cách như lặn xuống nước để đến gần mục tiêu sắp chết đuối, hay nhảy từ trên trời xuống để tiếp cận mục tiêu lơ lửng giữa không trung. Lucy không thể điều khiển độ chính xác của năng lực này khi nó không phân biệt mục tiêu mà kéo bất chấp tất cả mọi người, như lúc nó kéo cả Atsushi, anh em nhà Tanizaki và một đống dân thường vào phòng. Dù Lucy từng nói rằng bất cứ ai rời khỏi căn phòng sẽ quên mọi thứ từng xảy ra trong đó, nhưng vẫn có ngoại lệ như Fukuzawa đã rời khỏi phòng mà vẫn nhớ mọi chuyện. Điều này đặt ra giả thuyết có thể Lucy đã nói dối về sức mạnh của năng lực này,
hoặc cô có thể kiểm soát và quyết định xem người nào có thể giữ lại được ký ức. Một nghi vấn khác là có thể Lucy phải tự mình rời khỏi căn phòng cùng mục tiêu nhằm giúp cho họ duy trì được ký ức. Lucy không nhất thiết phải ở trong phòng để giữ kẻ thù bị nhốt ở bên trong. Khi bắt cóc Kenji, Lucy vẫn tự do di chuyển bên ngoài để săn thêm mục tiêu. Không rõ cô có thể triệu hồi bao nhiêu N cùng lúc, nhưng cô từng nói rằng số lượng N phụ thuộc vào số kẻ thù trong phòng. Trong lúc đang combat mà lỡ bước vào phòng của Lucy thì chẳng khác nào một pha tự hủy. Khi đó cô sẽ có toàn quyền kiểm soát chiến trường. Đáng chú ý là N được Lucy triệu hồi nhanh tới mức có thể bắt kịp tốc độ của Atsushi. Đối đầu với nhiều N trong một không gian do Lucy làm chủ sẽ gây ra bất lợi cho đối phương. Do đó giữ khoảng cách với Lucy là cách tốt nhất để tránh bị kéo vào phòng. Mặt khác, nếu Lucy cảm thấy nguy hiểm, cô có thể trốn vào căn phòng bất cứ lúc nào. Có thể thấy năng lực này vừa tấn công lại vừa phòng thủ. Bên cạnh đó, căn phòng N còn được Lucy tận dụng làm căn cứ cho nhóm của Atsushi trong vụ khủng bố của Decay of the Angel. Có điều căn phòng chỉ an toàn cho đến khi Hawthorne xuất hiện. Mặc dù chỉ những người được Lucy chọn mới vào phòng của N, nhưng bên thứ ba cũng có thể vào không gian đó bằng việc kết nối với mục tiêu mà Lucy đã chọn. Ví dụ, Hawthorne có thể vào phòng của N sau khi gắn một sợi chỉ máu vào Atsushi khi Lucy vận chuyển cậu đến chiều không gian của mình. Năng lực này còn hữu ích khi cần xâm nhập vào lãnh thổ của kẻ thù. Phòng của N có khả năng vận chuyển Atsushi và Kyoka trong khi Lucy ở bên ngoài điều khiển. Lucy cũng có thể trì hoãn thời gian ở trong căn phòng để ngăn các sản phẩm như hạt cà phê dễ bị hư hỏng. Nếu bạn đã quên thì sau khi rời The Guild, Lucy hiện đang làm hầu gái tại quán cà phê Uzumaki ngay bên dưới công ty thám tử. Điểm yếu lớn của Lucy là cô hoàn toàn vô hại bên ngoài căn phòng của mình. Trừ khi có kỹ năng cận chiến thì Lucy không có cách nào tự vệ khi bị tấn công trực diện. Dù đưa được mục tiêu vào phòng cũng không đảm bảo Lucy sẽ thắng. Lucy cần phải hạ gục kẻ thù trong không gian của mình bằng cách triệu hồi N hoặc giam giữ họ trong căn phòng đặc biệt. Một điểm yếu khác là Lucy không thể biết hết mọi thứ đang xảy ra trong căn phòng, như khi Tanizaki dùng ảo ảnh để khiến cô nghĩ rằng mình đã bắt được Atsushi. Nếu đối thủ đủ mạnh mẽ hoặc thông minh, họ có thể giăng bẫy ngay trong phòng của Lucy để phản công khi thời cơ đến. Lucy có khả năng chọn điểm xuất hiện khi rời khỏi phòng. Điều này mở ra nhiều khả năng chiến thuật thú vị. Cô có thể dùng nó để giải cứu đồng đội hoặc đột nhập vào căn cứ kẻ thù. Có điều khoảng cách mà Lucy có thể dịch chuyển lại bị giới hạn. Khi đưa Atsushi ra khỏi phi thuyền, cô chỉ có thể đưa cậu ra bên ngoài, chứ không thể giúp Atsushi hạ cánh an toàn. Ngoài ra, Lucy còn có thể lưu trữ một lượng lớn vũ khí hoặc chất nổ trong phòng. Nói nôm na thì nó như cái túi thần kỳ của Doraemon phiên bản đặc đặc bù bù. Để đánh bại Lucy, cách tốt nhất là phục kích và hạ gục cô ngay lập tức, không để Lucy kịp sử dụng năng lực của mình. Hoặc nếu bạn cũng có thể sở hữu năng lực phản công từ xa hay đủ thông minh để lừa Lucy thả mình ra thì cách trên cũng khá là hiệu quả đó. Việc giết Lucy hoặc phá hủy căn phòng được xem là con dao hai lưỡi, vì nó có thể khiến mục tiêu bị mắc kẹt mãi mãi trong không gian đó. Tóm lại thì N của vực đỏ thẫm không hẳn là sức mạnh tấn công trực diện, nhưng Lucy có thể sử dụng năng lực này như một lối thoát hiểm, một nơi trú ẩn hoặc đơn giản là một kho chứa đồ tiện lợi. Margaret Mitchell, năng lực cuốn theo chiều gió. Margaret sở hữu năng lực cuốn theo chiều gió. Khi kích hoạt năng lực này, Margaret có thể điều khiển gió và sử dụng nó để tấn công theo ý muốn. Chỉ với một cú vung tay, Margaret có thể xé toạc các trang sách của Nathaniel. Margaret cũng từng đe dọa sẽ dùng năng lực của mình để biến Kaiji thành xác ướp. Tiếc là chúng ta vẫn chưa được chứng kiến chiều thực này. Sau khi bị phục kích bởi Akutagawa thì Margaret đã trọng thương. Hiện tại vẫn chưa có dấu hiệu hồi phục, nên đất diễn của cô cũng không còn. Và hiển nhiên cũng không có thêm thông tin nào khác về năng lực cuốn theo chiều gió. Khá là tiếc, vì theo tôi thì đây là một năng lực khá tiềm năng. Mong là sau này chúng ta sẽ được gặp lại nhân vật này. Nathaniel Hawthorne, năng lực lá thư đỏ thẫm. Nathaniel từng hoạt động trong The Guild và hiện tại đang là quân cờ dưới trướng của Fyodor. Năng lực của Nathaniel là lá thư đỏ thẫm. Đây là sức mạnh phải trả giá bằng máu theo đúng nghĩa đen. Nathaniel có thể chuyển đổi máu của chính mình thành những từ thánh và điều khiển chúng tấn công mục tiêu, hoặc biến thành tấm khiên chặn những đòn đánh khác. Nathaniel có thể điều khiển cả máu bên ngoài cơ thể của mình. Trong lúc đánh nhau, nếu đối thủ bị dính máu của anh thì những giọt máu ấy có thể biến thành dây trói và cuốn lấy kẻ đó. Đây là một năng lực kinh khủng vì nó có thể hoạt động gần như vô thời hạn, miễn là máu của Nathaniel vẫn chưa bị rút cạn. Nathaniel luôn mang theo mặt dây chuyền hình cây thập giá. Anh dùng nó để tự đả thương mình và kích hoạt năng lực. Bằng cách chuyển đổi máu của mình thành những viên đạn có kích thước và cường độ khác nhau, Nathaniel biến chúng thành vũ khí để tấn công mục tiêu. Anh có thể tạo ra một lá chắn bằng cách sử dụng khả năng làm chệch hướng đòn tấn công của đối phương. Không chỉ vậy, lá thư đỏ thẫm còn có thể kích hoạt ngay từ xa.
Nathaniel đã từng bơm máu của mình vào một cây bút máy để đánh úp đối thủ. Điều kiện để kích hoạt năng lực này là máu của Nathaniel phải ở trạng thái tinh khiết, tức là không pha lẫn tạp chất. Một khi máu của Nathaniel bị pha loãng thì sức mạnh này sẽ không hoạt động. Ngoài việc tạo ra đạn máu để chiến đấu, Nathaniel còn có thể sử dụng khả năng của mình theo nhiều cách khác nhau. Bằng cách tập hợp một lượng máu đủ nhiều, chúng làm cho Nathaniel trông như đang đi hay bay lơ lửng giữa không trung. Vũng máu này đóng vai trò là nguồn gốc của những viên đạn máu gần như vô hình, được Nathaniel bắn ra bất ngờ để phục kích đối phương. Đây là một chiêu khó sơi và không dễ để né một chút nào. Ngay cả năng lực gia lão làng như Yukichi Fukuzawa cũng gặp rắc rối khi đối đầu với nó. Chưa hết đâu, Nathaniel còn có thể tạo ra một sợi chỉ từ máu của mình. Khi buộc nó vào mục tiêu sẽ giúp cho Nathaniel truy ra dấu vết bất kể đối phương đang ở đâu. Atsushi từng là nạn nhân của năng lực này. Sau khi Nathaniel buộc một sợi chỉ máu vào cậu, Nathaniel đã được kết nối bí mật với Atsushi và dịch chuyển vào phòng của Anne. May mắn là nhờ vào năng lực của Lucy nên những viên đạn máu của Nathaniel đã bị vô hiệu hóa. Nói thêm một chút cho những ai thắc mắc vì sao sức mạnh của Nathaniel lại biểu hiện dưới các từ thánh mà không phải bất kỳ câu chữ khác. Thì bởi vì Nathaniel là một người sùng đạo. Đối với Nathaniel thì lời của Chúa sẽ giúp anh trừng phạt những kẻ tội đồ. Để bảo vệ niềm tin của mình, chúng ta sẽ phải đánh đổi cả máu lẫn nước mắt. Trong nhiều trường hợp có thể phải hy sinh cả tính mạng. Nathaniel cũng vậy. Để cứu lấy Margaret, anh đã chấp nhận đầu quân cho Fyodor và dùng máu của mình để cống hiến. Nhưng đáng buồn thay, kết quả anh lại biến thành một cỗ máy không cảm xúc. Mark Twain, năng lực, Huck Finn và Tom Sawyer. Mark là tay bắn tỉa cừ khôi và là cựu thành viên của The Guild. Với năng lực Huck and Tom, cậu có thể tạo ra những đường đạn thuộc hàng đỉnh của Job. Hình dạng của năng lực này là hai sinh vật nhỏ như búp bê sống. Chúng nó được gọi là Huck Finn bên trái và Tom Sawyer bên phải. Với dị năng này, Mark có thể bắn với độ chính xác tuyệt đối bằng cách gắn cả Huck và Tom vào một trong những viên đạn của mình. Cậu có thể xác định chính xác vị trí của mục tiêu. Sau khi đưa đối phương vào tầm ngắm, Mark kích hoạt năng lực và để Tom xác định chính xác tọa độ của mục tiêu di chuyển, trong khi Huck bắn mục tiêu dựa trên tọa độ đã thu được. Vì tâm trí của Huck và Tom cũng được kết nối với Mark, nên cậu có thể thực hiện giám sát chúng từ xa. Với năng lực thuộc hàng bá đạo, dù mục tiêu có đang di chuyển thì Mark vẫn có thể dễ dàng bắn hạ. Mỗi khi thực hiện nhiệm vụ, Mark thường ngồi trong một chiếc máy bay để điều khiển năng lực của mình. Dù có khả năng định vị mục tiêu chính xác, thì năng lực của Mark sẽ bị vô hiệu hóa nếu đối thủ gây nhiễu các cảm biến hồng ngoại và radar của máy bay. Việc này khiến cho Mark không thể định vị chính xác mục tiêu của mình. Mark rất yêu thích mấy đứa búp bê của mình vì khả năng bắn súng điêu luyện của tụi nó và cả ba thường teamwork rất mượt. Đớn thay dù làm 3 đầu việc nhưng team của Mark chỉ nhận một đầu lương. Cậu từng điêu lương thất bại khi Fitzgerald thẳng thừng từ chối phụ cấp thêm cho Huck và Tom. Sở hữu năng lực bắn tỉa thần sầu, nhưng Mark không hề kiêu ngạo. Cậu từng nói rằng Atsushi là đối thủ lớn nhất của mình và thừa nhận trình độ chuyên môn của người hổ. Mark thậm chí còn chấp nhận sự thất bại của mình một cách tích cực mà không hề cay cú. Quả là một người đàn ông đích thực. Fyodor Dostoyevsky, năng lực, tội ác và trừng phạt. Là một trong những nhân vật thuộc hàng siêu cấp VIP Pro trong Bungo Stray Dogs với cái đầu xảo quyệt và sức mạnh bí ẩn. Bên cạnh bộ óc thiên tài của mình, Fyodor còn nổi tiếng với năng lực, tội ác và trừng phạt. Đây là một dị năng hack game và biến thế giới thành sân chơi của riêng Fyodor. Năng lực này cho phép Fyodor đánh cắp cơ thể của người đã giết hắn và biến họ thành một bản sao của mình. Nói dễ hiểu thì khi ai đó giết Fyodor thành công thì hắn sẽ thay thế vị trí của họ và cướp lấy sinh mệnh, tuổi thọ của người đó. Năng lực này còn vi diệu ở chỗ nếu ai đó không tự tay giết Fyodor mà điều khiển người khác giết hắn thì kẻ điều khiển chuyến này tản canh gió lạnh với hắn. Năng lực này được kích hoạt mỗi khi Fyodor đoạt mạng kẻ khác. Như khi Bram sử dụng một trong những ma cà rồng của mình để giết Fyodor, sau đó Fyodor đã ngay lập tức chiếm lấy cơ thể của Bram. Tuy nhiên, tội ác và trừng phạt không thể sao chép dị năng của nạn nhân. Bằng chứng là dù đã đoạt xác Bram thì Fyodor vẫn không có quyền kiểm soát sức mạnh ma cà rồng. Do đó, Fyodor cần đến One Order để điều khiển những ma cà rồng khác. Ngoài ra, thứ làm tăng thêm độ nguy hiểm của Fyodor là khả năng giết người chỉ bằng một cú chạm. Đặc biệt là khi hắn không cần chạm trực tiếp vào da, mà chỉ cần chạm vào quần áo hay tóc tai là nạn nhân cũng sẽ bay màu ngay. Những nạn nhân thường chết vì nổ não theo đúng nghĩa đen. Điều này gợi ý rằng năng lực của hắn có thể liên quan đến thần kinh hoặc cảm xúc của nạn nhân. Một chi tiết cho thấy Fyodor dường như có khả năng xóa hoặc điều chỉnh cảm xúc của người khác. Nếu khả năng của Fyodor liên quan đến cảm giác tội lỗi thì có lẽ hắn không chọn mục tiêu ngẫu nhiên mà chỉ giết những ai mang trong lòng cảm giác này. Tội ác sinh ra hình phạt nên có thể những ai bị hắn giết đều là những kẻ có tội lỗi.
theo định nghĩa của riêng Fyodor, và khi họ cảm thấy tội lỗi đủ mạnh, năng lực của hắn sẽ được kích hoạt. Càng tìm hiểu thì tôi càng thấy cái năng lực này nó càng ảo ma một cách cuốn hút. Ngoài mấy cái skill trên thì tội ác và trừng phạt còn miễn nhiễm với sương mù của Tatsuhiko. Trong khi các dị năng khác đều bị vô hiệu hóa thì nó vẫn một mình một cõi mà quậy đục nước. Thêm nữa, năng lực này còn lý giải vì sao Fyodor có thể sống rất lâu mà không bị lão hóa, miễn là hắn cứ tiếp tục bị giết bởi những người khác và lấy đi tuổi thọ của họ là được. Nếu chạm vào Fyodor là xác định hẹo thì làm sao để đánh bại hắn ta? Xin triệu tập thanh niên cuồng tự tử Dazai Osamu với năng lực của mình. Dazai là một trong số ít người có thể thực sự khắc chế được Fyodor. Trong khi Ranpo có thể đấu trí với hắn, các năng lực giả khác có thể đánh bại hắn khi chiến đấu, thì chỉ có Dazai mới có thể đảm bảo Fyodor không thể chơi chiêu đổi xác. Thêm nữa, cái việc đụng là trụng của Fyodor nó cũng random lắm. Như lúc Fyodor được Kama lau tóc bằng khăn và sau đó Kama vẫn hoàn toàn bình thường. Từ đó một giả thuyết được đặt ra. Liệu Fyodor có kiểm soát hoàn toàn được năng lực của mình hay không? Nếu Fyodor thực sự cần cảm giác tội lỗi để giết người, thì một người hoàn toàn không có cảm giác đó có thể miễn nhiễm về hắn không? Nếu đúng thế, thì một người như Dazai với thái độ tôi chả quan tâm về đạo đức có thể hoàn toàn vô hiệu hóa Fyodor mà không cần đến năng lực của mình. Tội ác và hình phạt là đôi bạn thân thiết. Tội ác và trừng phạt thậm chí còn tuyên bố rằng chính nó là hình phạt đối với tội ác của Fyodor và nói rằng chúng có liên quan chặt chẽ với nhau. Nói một cách đơn giản, lý do hình phạt năng lực của Fyodor không chống lại tội ác chính bản thân Fyodor là vì năng lực đó phải bị giết để kích hoạt và hình phạt không thể tồn tại nếu không có tội ác. Alexander Pushkin, năng lực bữa tiệc dịch bệnh. Bữa tiệc dịch bệnh là một khả năng dạng virus và năng lực được kích hoạt trên hai mục tiêu. Virus này lây truyền qua vết thương hở khiến những người bị nhiễm bệnh bị sốt cao và chóng mặt. Trong vòng 48 giờ, hệ vi sinh vật trong cơ thể nạn nhân phát triển và đồng thời ăn mòn các cơ quan nội tạng của họ. Nếu một trong hai vật chủ chết trong thời gian nhất định, khả năng của virus sẽ ngừng hoạt động. Do đó, phương pháp phổ biến nhất để vô hiệu hóa virus trên một vật chủ là giết vật chủ còn lại trong vòng 48 giờ. Mục đích của năng lực này là để team địch tàn sát lẫn nhau, đúng là một dị năng bẩn bựa mà. Fyodor cũng đã từng ám chỉ với Dazai rằng vô hiệu hóa khả năng của virus có thể được coi là tự sát, ngụ ý rằng nó không thể bị vô hiệu hóa bằng nhân gian thất cách, vì mấy con virus có thể ảnh hưởng đến cơ thể của Dazai trong quá trình anh sử dụng năng lực của mình. Vì virus chỉ lây truyền qua vết thương hở, nên Pushkin thường bắt cặp với Nathaniel và Ivan. Cả hai đều là những năng lực giả mạnh về tấn công, nên họ dễ dàng đả thương mục tiêu, tạo điều kiện cho virus của Pushkin kích hoạt. Ivan Goncharov, năng lực vực thẳm. Ivan được biết đến là cấp dưới tận tụy. Hắn ta tôn thờ Fyodor như thánh sống. Ivan sở hữu vực thẳm, một năng lực mạnh mẽ giúp Ivan kiểm soát nguyên tố đất. Hắn có thể thỏa sức điều khiển đất đá xung quanh thành vũ khí hay một tấm khiên phòng thủ và tấn công mục tiêu khắp mọi hướng. Mối liên kết giữa Ivan và mặt đất giúp hắn dễ dàng cảm nhận được sự hiện diện của kẻ địch, với điều kiện đối phương đang đứng trên mặt đất. Ivan có thể hô biến đất đá xung quanh thành vũ khí kiểu tay golem đấm phát chết luôn và dựng lên khiên phòng thủ trâu bò. Với năng lực này, Ivan chấp hết mọi đòn tấn công tứ phía của đối thủ vì hắn có thể điều khiển mặt đất dễ như trở bàn tay. Điểm nổi bật của năng lực này là hệ thống tường đá của Ivan cực kỳ chắc chắn. Nó có thể chịu được combo tấn công của mãnh thú giấy trăng và La Sinh Môn. Ngoài ra thì Ivan vẫn còn rất nhiều tuyệt chiêu đa dạng khác. Hắn có thể gọi ra một con golem khổng lồ. Con này gần như bất tử vì đập kiểu gì nó cũng tự tái sinh bằng cách hút lại đống đá vỡ. Tiếp đến là bàn tay đá được Ivan triệu hồi thêm cả đống bàn tay từ dưới mặt đất trồi lên và tóm gọn mục tiêu của mình. Bên cạnh đất đá thì Ivan có thể tạo ra bản sao bằng đất sét của chính mình để đánh lạc hướng kẻ thù, trong khi bản gốc thì ẩn mình đâu đó chuẩn bị cho màn chơi lớn tiếp theo. Chỉ cần Ivan thích thì hắn trốn trong golem hoặc chui vào tường đá. Tên này đúng là đủ trò chơi khăm. Cái hay nhất trong vực thẳm chính là sức mạnh cát lún. Chỉ cần cháp đối phương, Ivan chỉ việc hóa lòng mặt đất tạo thành một cái hố tử thần. Một khi đã dính vào cát lún của Ivan thì đối thủ sẽ mất khả năng di chuyển. Năng lực vực thẳm của Ivan vừa mạnh lại còn lắm trò. Đối với tên này mà không có skill mạnh thì coi như xác định sập hố theo nghĩa đen. Mushitaro Oguri, năng lực tội ác hoàn hảo. Các bạn định nghĩa thế nào là một tội ác hoàn hảo? Với tôi thì đó là một vụ án mà thủ phạm không để lại bất kỳ dấu vết nào. Mushitaro Oguri là một chuyên gia tẩy trắng cấp vũ trụ với năng lực tội ác hoàn hảo. Hắn không phải sát thủ, cũng không phải trinh thám, mà chính là cơn ác mộng của mọi cuộc điều tra. Với năng lực của mình, Oguri chỉ cần búng tay một cái là toàn bộ bằng chứng phạm tội bốc hơi như chưa từng tồn tại. Dù cảnh sát có bới tung cả thế giới thì cũng không tìm thấy bất cứ thứ gì.
Khi năng lực này được kích hoạt, từ người của Oguri sẽ xuất hiện những sinh vật nhỏ vô hình bay lượn như ninja để dọn dẹp và xóa sạch mọi thứ ở hiện trường. Oguri từng dùng dị năng này để phi tang mọi chứng cứ liên quan đến Doppo Kunikida khi ông anh bị giam oan vì tội ăn thịt người. Bằng chứng về lý do vì sao Fyodor lại để mình bị bắt và còn xử lý cả những vụ án giết người khác. Năng lực của Oguri từng khiến thám tử thiên tài Ranpo phải đau đầu vì không tìm ra chút manh mối nào. Không chỉ đơn thuần là xóa dấu vết, Oguri còn biết cách tận dụng sức mạnh của mình để trốn thoát. Trong một lần hắn cùng Atsushi và Kyoka bị truy đuổi, Oguri đã đặt số tiền đánh cắp lên người họ rồi dùng năng lực làm cả hai biến mất khỏi camera giám sát. Hắn còn tuyên bố có thể xóa bằng chứng trộm xe, khiến cả dữ liệu từ camera an ninh cũng bay màu. Tuy nhiên, dù mạnh đến đâu, tội ác hoàn hảo vẫn có điểm yếu, là ngay khi Oguri rút lại năng lực, bằng chứng sẽ dần hiện trở lại như cũ. Bên cạnh đó, Oguri không thể tẩy não người khác. Nếu ai đó đã tận mắt chứng kiến tội ác thì hắn không thể xóa ký ức của họ được. Oguri cũng không thể xóa hoàn toàn một số ký ức gián tiếp. Ví dụ như Ango đã từng đọc được kế hoạch trốn thoát của Mushitaro thông qua ký ức của số tiền bị đánh cắp, dẫn đến cuộc trốn thoát bị bể mánh. Oguri là kiểu nhân vật lách luật bậc thầy, có thể khiến sự thật biến mất chỉ bằng một cái lắc tay. Nhưng đời không như là mơ, vì chỉ cần sơ hở một chút thôi, hắn cũng có thể bị chính luật chơi của mình phản bội. Ochi Fukuchi, năng lực gương sư tử. Năng lực gương sư tử của Fukuchi về cơ bản là tăng cường và tăng hiệu quả của bất kỳ vũ khí nào trong tay lên gấp trăm lần. Ví dụ như thanh katana của Hunting Dogs hay lan can của tàu Moby Dick, thậm chí là nắm đấm của người khác. Thậm chí là một hòn đá nếu rơi vào tay Fukuchi cũng sẽ trở thành vũ khí hủy diệt. Về cơ bản, nếu Fukuchi vớ được cái gì đó thì nó sẽ trở thành một vũ khí tối thượng và mạnh đến mức Atsushi với giác quan hổ của mình cũng không kịp thấy đường kiếm. Kể từ sau đại chiến, Fukuchi không chỉ là một kẻ mạnh đơn thuần mà còn là một huyền thoại sống. Ông từng tiêu diệt 100.000 người sói thử nghiệm tại Cộng hòa Kenya, đấu tay đôi với một người sử dụng năng lực bán bất tử trong 50 ngày. Điểm nhấn trong kho vũ khí của Fukuchi không chỉ là gương sư tử mà còn là thanh kiếm bá đạo Nhật truyện, thanh Shinto Ameno Gozen. Đây không phải là một thanh kiếm bình thường mà là một thanh katana lưỡi xanh có thể xuyên không gian và thời gian. Đây là một trong những vũ khí được Fukuchi ưa thích nhất, được Fukuchi triệu hồi từ hư không. Chức năng ban đầu của nó là dành cho các nghi lễ Shinto cho đến khi ông sử dụng nó trong tay mình để chiến đấu. Được mệnh danh là thanh kiếm không thời gian, nó có thể xuyên qua không phận đến một điểm nhất định. Với siêu năng lực của Fukuchi đã giúp thanh kiếm bành trướng lãnh địa và mở rộng điểm tiếp cận và vượt xa giới hạn tự nhiên của nó. Hơn nữa, thanh kiếm này có thể cắt xuyên thời gian và quay trở lại quá khứ. Bình thường, nó có thể cắt 12cm không gian và 0,12 giây thời gian, nhưng đặt vào tay Fukuchi nhờ năng lực gương sư tử, con số đó nhân lên gấp trăm lần, chuyển thành 12m và 12 giây. Fukuchi có thể chém xuyên thời gian và gửi thông tin từ tương lai về quá khứ. Đây là chiêu thức ruột giúp Fukuchi trở nên bất bại khi ông nắm rõ đường đi nước bước của kẻ địch. Dù có bị đánh bại bao nhiêu lần, đối với Fukuchi cũng chỉ như xé nháp, vì ông chỉ việc tua lại quá khứ dễ dàng hạ gục đối phương. Cứ nhìn trận đánh với Atsushi và Akutagawa mà xem, cả hai đã phối hợp với nhau đúng như kế hoạch của Dazai, đánh bại Fukuchi trong một pha combat mãn nhãn, nhưng vẫn không qua được thanh kiếm thần thánh của ông ta. Thanh kiếm ấy cắt vào quá khứ và đảo ngược tương lai. Một lần nữa Fukuchi lại nắm trong tay quyền chiến thắng. Rồi đến trận đấu với Tachihara. Về lý thuyết mà nói thì Tachihara là khắc tinh của Fukuchi, vì năng lực của Tachihara là điều khiển kim loại, mà thanh Ameno Gozen này được làm bằng kim loại. Lúc đầu, Tachihara đã suýt thắng bằng cách dùng năng lực để ngăn thanh kiếm cắt vào thời gian và không gian. Nhưng đâu dễ ăn như vậy, Fukuchi lại bắt đầu cái trò du hành thời gian và né không trượt phát nào mọi đòn tấn công. Thậm chí ông còn tiên đoán được từng hành động của Tachihara. Fukuchi đã đưa thanh Ameno Gozen quay ngược thời gian, nhưng không phải để tấn công thì quá khứ của Tachihara. Mục đích chính của Fukuchi là dùng đầu lưỡi kiếm để lại một ký hiệu SOS cho bản thân ông ở quá khứ. Như vậy, Fukuchi của quá khứ sau khi nhìn thấy ký hiệu đó sẽ đoán ra được tình huống xảy ra ở tương lai. Ký hiệu trên còn đánh dấu vị trí của Tachihara trong tương lai, giúp Fukuchi có thể dễ dàng xác định nơi Tachihara đang đứng và hạ gục cậu ấy. Qua trận này mới thấy, Fukuchi không chỉ mạnh về thể chất mà còn sở hữu bộ não siêu nhiều nếp nhăn, dắt Tachihara như một con cờ. Fukuchi là một kiếm sĩ bậc thầy, một chiến binh mạnh mẽ và còn sở hữu một thiết lập quá bá đạo. Với cách thành gươm chém xuyên thời gian và không gian, Fukuchi gần như là một nhân vật bất bại. Bram Stoker, năng lực ma cà rồng. Bram Stoker không chỉ đơn giản là một con người có năng lực mà còn là một hiện tượng đột biến, một thực thể bất tử đã tồn tại suốt nhiều thế kỷ.
cơ thể ông ta dường như đã thoát khỏi quy luật của thời gian. Năng lực của Bram không được đặt tên chính thức, nên tôi sẽ tạm gọi nó là ma cà rồng. Sức mạnh của Bram hoạt động theo kiểu lây nhiễm. Sau khi bị biến đổi, Akutagawa đã tấn công Higuchi, sau đó biến cô và nhiều người khác thành ma cà rồng. Chỉ cần Bram hoặc một ma cà rồng bị nhiễm khác cắn ai đó, người đó sẽ lập tức biến thành độc loại. Nhưng họ sẽ không biến thành một con ma cà rồng tự do, mà nạn nhân sẽ trở thành một kẻ hoàn toàn phục tùng Bram, người duy nhất có quyền ra lệnh cho họ. Những ma cà rồng này cũng không giết con người ngay lập tức. Theo bản năng, họ bị thôi thúc phải cắn thêm nhiều người khác để mở rộng số lượng, khiến đội quân của Bram có thể gia tăng như nấm mọc sau mưa. Một điểm đáng sợ nữa là khả năng này không chỉ biến người sống thành ma cà rồng, mà còn có thể làm người chết sống lại. Akutagawa chính là bằng chứng sống cho năng lực này. Vì đầu vẫn còn nằm trên thanh kiếm, nên Bram không thể trực tiếp kiểm soát những ma cà rồng bị nhiễm bệnh. Nhưng khi Aya bị tấn công, Bram vẫn có thể sử dụng ảnh hưởng của mình để đe dọa một ma cà rồng khác. Hổ không gầm thì lại tưởng mèo nhà. Dù chỉ còn mỗi cái đầu thì Bram vẫn là chúa tể hàng thật giá thật. Quyền lực của ông vẫn làm cho mấy con ma cà rồng khác sợ hãi theo bản năng. Sự lây lan của ma cà rồng trong Bungo Stray Dogs nhanh đến mức chóng mặt. Đáng sợ nhất là không một ai có vaccine, ngay cả những kẻ mạnh như Akutagawa cũng không thể chống lại. Một khi đã bị biến đổi, trừ khi Bram chết đi thì nạn nhân mới thoát khỏi lốt quỷ hút máu. Khi Bram còn tồn tại, ông ta có thể kiểm soát toàn bộ những ma cà rồng bị nhiễm bệnh. Nhưng có một điểm yếu lớn là quyền kiểm soát này chỉ thực sự hoàn chỉnh khi Fukuchi giữ thanh kiếm Solus Lefni và nó vẫn còn gắn trên cơ thể của Bram. Thanh kiếm này cắm rễ sâu vào não của Bram. Nếu ai đó không biết cách mà rút bừa nó ra thì sẽ khiến Bram đau đớn. Điều đó có nghĩa là dù Bram là một thảm họa, có thể xóa sổ thế giới, thì hắn vẫn có một dây xích trói buộc mình. Miễn là còn bị phong ấn thì hắn sẽ không thể thực sự bùng lụa. Fukuzawa từng nói rằng năng lực của Bram mạnh đến mức nó đã chính thức được liệt vào danh sách 10 tai họa hủy diệt thế giới. Nghe có vẻ hơi lố, nhưng nhìn lại những sự kiện đã xảy ra thì cũng đúng thật. Nếu Bram không bị kiểm soát, ông ta thực sự có thể đưa cả nhân loại đến bờ vực diệt vong. Một đội quân ma cà rồng bất tử và vô tri có thể thống trị trái đất chỉ trong nháy mắt. Nguy hiểm là vậy, nhưng Bram lại thể hiện một khía cạnh khác ở khả năng của mình, thứ khiến ông ta trở thành một thực thể gần như bất tử theo đúng nghĩa đen. Sau khi Fyodor lấy đi cơ thể của Bram, ông không hề chết ngay lập tức. Thay vào đó, Bram đã gửi một phần ký thức của mình vào một trong những ma cà rồng dưới trướng. Điều này cho phép Bram tạm thời chiếm hữu Akutagawa, sử dụng lá sinh môn để giúp Aya trong thời khắc quan trọng. Đây là một cơ chế gần giống như hồn ma ký sinh vậy, nhưng nó chỉ hoạt động trong thời gian ngắn, vì sau khi cơ thể thật của Bram bị tiêu diệt hoàn toàn, những mảnh ý thức cũng biến mất. Và rồi cuối cùng khi Bram chết, tất cả ma cà rồng bị nhiễm cũng trở lại như cũ. Điều này đồng nghĩa với việc Bram không chỉ biến con người thành ma cà rồng, mà còn có thể giữ sự sống của họ trong trạng thái đó. Khi nguồn sức mạnh biến mất, họ không chỉ trở lại làm người mà còn hồi sinh từ cõi chết. Nikolai Gogol, năng lực kết nối không gian. Nikolai Gogol sở hữu năng lực kết nối không gian. Hắn ta là tên hề quái dị và là kẻ thích bẻ cong thực tại. Hắn chính là siêu đạo trích của phe phản diện. Nghe có vẻ đơn giản như một chiếc áo khoác bình thường, nhưng đây là một cánh cổng liên kết với không gian khác, giúp Gogol thao túng mọi thứ theo cách hắn muốn. Gogol có thể dùng áo khoác của mình để dịch chuyển vật thể, dù là đồ vật vô tri hay sinh vật sống, đến bất kỳ đâu trong phạm vi 30 mét. Điều này cho phép hắn tấn công từ khoảng cách an toàn và né tránh đòn phản công một cách dễ dàng. Năng lực này còn cực kỳ tiện lợi trong mấy trò ăn cắp vặt. Gogol thường xuyên bất ngờ xuất hiện từ điểm mù của đối thủ và tung ra những đòn tấn công chí mạng, chẳng hạn như cách hắn đánh úp Atsushi từ phía sau mà cậu ta không hề hay biết. Trong chiến đấu, Gogol không cần phải đánh cận chiến với đối thủ, hắn chỉ cần mở một cánh cổng và vươn tay ra từ một vị trí bất ngờ rồi nổ súng. Cũng bằng cách này, hắn có thể dễ dàng đánh lừa đối thủ, khiến họ mất phương hướng hoàn toàn. Điều này biến Gogol thành một kẻ cực kỳ khó đối phó, đặc biệt là khi hắn có thể biến mất trong chính chiếc áo khoác của mình để thoát khỏi những đòn phản công. Kết nối không gian không chỉ là một cổng dịch chuyển, mà còn là một kho chứa đồ khổng lồ theo phong cách chúa tể tâm thần. Gogol có thể cất giữ bất kỳ thứ gì vào áo khoác, kể cả những vật thể lớn như cột điện thoại. Về mặt chiến thuật, kết nối không gian là một năng lực sáng tạo và nguy hiểm. Nó không chỉ là một công cụ chiến đấu tầm xa, mà còn giúp hắn kiểm soát chiến trường theo một cách không tưởng. Bằng cách che mình trong chiếc áo khoác, Gogol có thể dịch chuyển đến một địa điểm khác gần giống với dịch chuyển tức thời. Do đó, việc tóm được hắn gần như bất khả thi. Năng lực này gần như biến Gogol thành một kẻ bất khả chiến bại khi nói đến phòng thủ và cơ động. Một trong những năng lực của Gogol là hắn có thể điều khiển không gian. Khi Sigma rơi xuống từ Sky Casino, Gogol đã chuyển hướng rơi của Sigma theo chiều ngược lại. Nói nôm na là hắn tung hứng Sigma lên như một quả bóng để hạn chế vận tốc rơi, từ từ giúp Sigma hạ cánh an toàn. Ngoài ra, Gogol còn làm máu từ vết thương trên ngực của Sigma quay ngược trở lại cơ thể, giúp Sigma sống sót một cách ngoạn mục.
chúa hề Gorgon còn có thể cháp một phần cơ thể của đối thủ, như khi hắn hô biến chân của Atsushi xuất hiện từ áo khoác của mình, sau đó dùng dao tấn công một cách thích thú. Khi kết thúc sầu diễn, Gorgon khóa luôn chân của Atsushi trên sàn. Ngay cả Dazai cũng bị Gorgon dịch chuyển bằng áo choàng của hắn. Việc này cho thấy miễn là Dazai không tiếp xúc với quá trình kết nối không gian trong thì Gorgon vẫn có thể sử dụng năng lực của hắn lên anh. Với năng lực kết nối không gian, Gorgon luôn chiếm lợi thế cực lớn trong chiến đấu. Bộ óc phong phú kết hợp với năng lực điên rồ không giới hạn, Gorgon là một kẻ nguy hiểm đáng gờm. Việc hắn rời khỏi câu chuyện sớm khiến không ít fan tiếc nuối. Hy vọng trong tương lai chúng ta sẽ được chứng kiến thêm những màn trình diễn điên rồ của nhân vật này. Sigma, năng lực trao đổi thông tin. Trong vũ trụ Bungo Stray Dogs, năng lực thường phản ánh nhân cách và số phận của người sử dụng. Sigma là một nhân vật được tạo ra từ The Book và là thành viên của Decay of the Angel. Năng lực của Sigma hoạt động dựa trên nguyên tắc trao đổi thông tin giữa hai bên. Khi tiếp xúc với một người khác, cậu sẽ nhận được thông tin mà mình cần nhất, đồng thời đưa lại thông tin mà người kia mong muốn. Năng lực này có một tác dụng phụ là đối phương có thể bị mất ý thức tạm thời do phải tiếp nhận một luồng thông tin từ Sigma. Atsushi đã gục ngã sau khi Sigma sử dụng năng lực lên cậu để trao đổi về vị trí The Book. Ango đã phỏng đoán rằng bộ não của Atsushi phải tạm thời từ bỏ ý thức để phân loại lượng thông tin khổng lồ. Cách thức trao đổi thông tin vẫn là một vấn đề bí ẩn. Liệu Sigma có nhất thiết phải chạm vào đối tượng để kích hoạt năng lực hay không? Hai trường hợp đã được thấy trong chuyện là khi Sigma đọc thông tin từ Takeda, khi đó giữa họ không có bất kỳ tiếp xúc vật lý nào. Ngược lại khi Sigma trao đổi với Atsushi, khi cả hai đang nắm tay nhau. Từ đó, người xem có thể tạm kết luận rằng năng lực của Sigma có hai chế độ hoạt động. Một là tiếp xúc vật lý, năng lực được kích hoạt khi Sigma chạm vào người khác, hoặc là khi Sigma giao tiếp bằng lời nói. Cậu chỉ cần nói về thông tin mong muốn là năng lực sẽ được kích hoạt. Dazai từng tiết lộ rằng anh chọn Sigma vì năng lực của cậu có thể đọc kế hoạch tương lai của Fyodor thông qua xác chết giả mạo của hắn. Trong thế giới tội phạm, chẳng có gì tốt đẹp chờ đợi khi bạn đã biết quá nhiều. Điểm yếu của năng lực này có lẽ chính là bản thân của Sigma. Cậu chỉ muốn có một mái nhà của riêng mình và một cuộc sống bình thường như bao người, nhưng dị năng này lại không cho phép điều đó. Đây là một năng lực đặc biệt, nhưng nó vẫn còn ẩn chứa quá nhiều bí ẩn. Mong là trong những chương tiếp theo, chúng ta sẽ biết nhiều hơn về sức mạnh này. Teruko Okura, năng lực hơi thở của linh hồn, cho phép Teruko thao túng tuổi tác của bất kỳ ai mà cô chạm vào, tùy ý biến đối phương già đi hay trẻ lại, tất cả đều nằm trong tầm kiểm soát của cô. Trong chiến đấu, Teruko trực tiếp dùng năng lực của mình để lão hóa kẻ địch theo một cách vô cùng đáng sợ. Teruko có thể làm mục tiêu già đi chỉ trong chớp mắt, khiến họ phải gánh chịu những căn bệnh từ đau nhức xương khớp đến suy giảm trí nhớ, rồi ngay lập tức kéo họ về lại tuổi thanh xuân. Teruko có thể chọn lọc cách năng lực của mình tác động lên nạn nhân, bằng cách lặp đi lặp lại một cái vòng tuổi tác luẩn quẩn đó một cách tàn nhẫn. Đây không chỉ là tra tấn về thể xác, mà còn là một cú sốc tâm lý khủng khiếp, khiến nạn nhân mất phương hướng hoàn toàn. Đây đích thị là một chiêu hủy diệt tinh thần. Điểm đặc biệt là năng lực này cũng có thể áp dụng lên chính bản thân Teruko, giúp cô ngụy trang và ứng phó với những tình huống khác nhau. Teruko có thể trở thành một bà lão yếu ớt để đánh lừa kẻ thù, hoặc biến thành phiên bản sung sức nhất của mình để lao vào chiến đấu. Điều này làm cho đối thủ không thể đoán được trước sức mạnh thực sự của cô. Như lúc Teruko nerf Tachihara thành một đứa trẻ để qua mặt những ai đang truy sát họ. Một chi tiết thú vị là dù biến đổi tuổi tác của mình đến đâu, Teruko vẫn giữ được sức mạnh và tốc độ đáng kinh ngạc. Ngay cả khi trông như một bà cụ ngoài 80, cô vẫn có thể đập kẻ địch mà không hề nao núng. Như các thành viên khác của Hunting Dogs, Teruko có cơ thể cường hóa nhờ những cuộc phẫu thuật. Cô sở hữu sức mạnh đáng kinh ngạc, có thể chặn đứng một cái máy bay to lớn chỉ với tay không. Hơi thở của linh hồn không chỉ là một năng lực kỳ dị mà còn là một công cụ chiến đấu và tra tấn hoàn hảo. Teruko có thể không phải là nhân vật nổi bật nhất trong Bungo Stray Dogs, nhưng chắc chắn cô là một trong những kẻ đáng gờm nhất mà bất kỳ ai cũng phải dè chừng. Saigiku Jono, năng lực nguyên tử hóa. Với năng lực nguyên tử hóa, Jono có thể tự phân tách bản thân thành các phân tử nhỏ có kích cỡ bằng tế bào và điều khiển chúng theo ý muốn. Năng lực xương khói mờ nhân ảnh này rất hiệu quả trong việc cận chiến và đột nhập căn cứ. Không chỉ đơn giản là biến mất, Jono có thể phân rã từng bộ phận trên cơ thể để né đòn một cách mượt mà. Ví dụ nhát kiếm sắp chém vào mặt, không thành vấn đề, vì cậu có thể nguyên tử hóa các bộ phận trên cơ thể mình để tránh sát thương. Những hạt li ti xuất hiện giống như ánh sáng, nó phát ra để Jono không thể bị ảnh hưởng bởi súng hoặc kiếm. Jono còn có thể len lỏi qua những khe hẹp như máy điều hòa hay khe cửa, nhẹ nhàng như một làn khói. Chính nhờ chiều này mà Jono từng lẻn vào một chiếc xe tẩu thoát của công ty thám tử mà không bị ai phát hiện, sau đó hiện nguyên hình tỉnh như ruồi. Tuy nhiên hack game nào cũng có bug, và năng lực này cũng có điểm yếu chí mạng. Đầu tiên là dù phân rã thành hạt, Jono vẫn còn kết nối cảm giác với chúng.
Vậy nên nếu đám hạt bị thiêu cháy hay đốt nóng, Jono cũng ăn đủ sát thương như thường. Chính Fukuchi đã từng tận dụng điều này để nướng một phần cơ thể của Jono, khiến cậu đau đớn trong vật vã. Nếu chỗ nào mà bị phong tỏa hoặc bóp méo không gian thì Jono sẽ không thể đi qua. Năng lực này chỉ giúp Jono có thể len lỏi qua các khe hở, chứ không thể đi xuyên tường. Akutagawa từng chơi trò này bằng cách bẻ cong không gian ở cánh cửa, khiến Jono dính cứng ngắc và không thoát đi được. Trong tình huống như vậy, Jono buộc phải hiện hình trở lại và đối diện với kẻ thù đang phục kích sẵn. Nói chung thì nguyên tử hóa là một năng lực tiện dụng, vừa giúp Jono trở thành một sát thủ khó lường, vừa giúp cậu có thể né tránh hầu hết các đòn đánh vật lý. Nhưng nếu đối thủ biết cách khắc chế sức mạnh này, thì Jono sẽ dính khá là nhiều rủi ro. Techo Suehiro, năng lực hoa mận trong tuyết. Doberman của Hunting Dogs sở hữu năng lực hoa mận trong tuyết. Nghe thơ mộng vậy thôi, chứ thực tế nó đáng sợ vãi chưởng. Nói ngắn gọn thì Techo điều khiển được thanh kiếm của mình theo cách mà vật lý cũng phải ngơ ngác. Cậu có thể kéo dài tùy ý hay bẻ cong theo ý muốn. Dù đứng cách cả trăm mét, nhưng nếu Techo muốn chém trúng ai thì cũng đừng mong mà chạy thoát. Một khi Techo đã vung kiếm thì đối thủ coi như hết đường né. Thanh kiếm có thể vươn dài ra đến mức chém đôi một chiếc xe từ xa, hay thậm chí đâm xuyên vỏ trực thăng khi nó đang còn bay ở trên trời. Kiếm của Techo còn có thể bẻ cong theo những góc cực dị, khiến việc né tránh gần như bất khả thi. Dù đối thủ có chạy trốn thì với thanh kiếm vươn dài và uốn lượn như rắn thì Techo vẫn dễ dàng chém trúng mục tiêu. Techo có thể kéo dài nó ra như móc câu và đâm xuyên qua trực thăng, sau đó tiếp tục bẻ cong và đâm Kenji. Chưa kể, thanh kiếm này không chỉ là công cụ để chém giết mà còn là vũ khí chiến thuật. Techo có thể xiên cùng lúc nhiều người chỉ bằng một nhát kiếm đơn giản, vì nó có thể uốn cong để đâm trúng nhiều mục tiêu. Một khi vào trận, cái cách cậu điều khiển thanh kiếm cứ như đạn tự dẫn, chém đâu trúng đó. Vậy nên xét về khả năng chiến đấu thuần túy thì Techo được xem là chó săn mạnh nhất hội. Dù năng lực mạnh như thần thánh thì vẫn có điểm yếu của nó. Techo có thể vung kiếm thần sầu, nhưng không phải lúc nào cậu cũng kịp phản ứng với đòn phục kích. Vừa tạo dáng chuẩn bị vào thế, nhưng cool ngầu chưa được 5 giây thì Techo bị gà mẹ Kunikida đâm bằng cái xe ăn trộm. Ngoài việc chiến đấu thì Techo còn dùng năng lực của mình để chọt Jono mỗi khi cộng sự của mình quá cợt nhả. Techo không phải dạng đấu trí hay chơi chiêu. Cậu là kiểu thấy là chém, và vì thanh kiếm của cậu dài vô lý nên việc né tránh gần như là bất khả thi. Khi solo tay đôi và gặp đối thủ có chiến thuật bài bản thì Techo vẫn có thể bị hạ gục. Ango Sakaguchi, năng lực trụy lạc luận. Làm gián điệp cho chính phủ Nhật Bản đã khó, nhưng làm gián điệp trong Bungo Stray Dogs thì đúng là một nghề nguy hiểm đến từng hơi thở. Bí quyết hành nghề của anh chính là năng lực trụy lạc luận, một khả năng cực kỳ hữu dụng, biến Ango thành một trong những nguồn tin tức di động đáng gờm nhất trong thế giới ngầm. Thông qua trụy lạc luận, Ango có thể đọc ký ức còn sót lại trên bất cứ thứ gì anh chạm vào, từ đồ vật, mặt đất cho đến con người. Nghĩa là nếu Ango muốn biết ai đã đi qua một con phố hay ai vừa chạy trốn theo hướng nào, anh chỉ cần chạm vào dấu vết của họ. Ví dụ, trong một vụ truy đuổi, Ango đã lần ra đường chạy trốn của Mushitaro Oguri chỉ bằng cách chạm vào vết tích mà hắn để lại trên mặt đất. Không chỉ có vậy, ngay cả một xấp tiền mặt bị đánh cắp cũng có thể trở thành bằng chứng sống, giúp Ango lần ra dấu vết của kẻ trộm. Vậy nên, nếu bạn có ý định làm chuyện mờ ám, đừng để Ango chạm vào bất cứ thứ gì bạn từng đụng đến, trừ khi bạn muốn bị bại lộ trong vòng một nốt nhạc. Thậm chí năng lực này cũng hiệu quả trên con người. Ango đã từng đề nghị đọc thông tin mà Sigma gửi tới Atsushi để tìm ra vị trí của Kamui. Tức là nếu cần, Ango có thể chạm vào một ai đó và biết được họ đã thấy, đã nghe và đã trải qua những gì. Đúng là một năng lực quá bá đạo trong thế giới của gián điệp và điều tra viên. Dù mạnh vậy, trụy lạc luận cũng có những nhược điểm của riêng nó. Nếu Ango tiếp nhận quá nhiều ký ức cùng lúc, não của anh sẽ bị tê liệt vì quá tải thông tin. Khi đó Ango có thể bất tỉnh ngay lập tức. Những thông tin mà Ango đọc được chỉ là những ký ức còn sót lại, nên nếu có ai đó cố tình xóa dấu vết hoặc tạo nhiễu loạn thì dữ liệu anh nhận được cũng có thể không đầy đủ hoặc khó giải mã. Thành thật mà nói thì Ango không phải kiểu chiến binh. Năng lực của anh thuộc dạng hỗ trợ điều tra hơn là để chiến đấu trực tiếp. Nhưng nếu đặt trong một trận chiến trí tuệ, nơi thông tin là vũ khí, thì Ango chính là quân bài tốt nhất. Với trụy lạc luận, Ango trở thành một mắt xích quan trọng trong mọi cuộc chiến thông tin. Một người có thể đọc ký ức của đồ vật và con người có thể trở thành gián điệp, thám tử hoặc thậm chí là kẻ thao túng cuộc chơi từ trong bóng tối. Nếu có Ango trong đội hình thì ngay cả khi bạn tưởng đã xóa hết dấu vết, Ango vẫn có thể lần ra bạn như một con chó săn dữ tợn. Arthur Rimbaud, năng lực ánh sáng. Arthur Rimbaud là kẻ nắm giữ ánh sáng tối thượng. Với năng lực ánh sáng trong tay, Rimbaud không đơn thuần là thứ mang lại sự sống, mà là thứ bẻ cong mọi quy luật vật lý, tạo ra một không gian hoàn toàn biệt lập mà chỉ hắn mới có thể kiểm soát.
Nếu các năng lực khác tuân theo một số quy tắc nhất định, thì ánh sáng chính là thứ phá vỡ mọi quy tắc. Nó là một vũ trụ riêng biệt do Rimbaud tạo ra, nơi mà ngay cả các định luật vật lý cũng trở thành vô nghĩa. Bản chất thực sự của năng lực nằm ở việc nó không chỉ là một dị năng thông thường, mà là một không gian siêu việt, nơi Rimbaud có thể thay đổi mọi thứ theo ý muốn. Hắn có thể tạo ra những quả cầu cách ly hoàn toàn với thế giới bên ngoài, nơi những kẻ bị nhốt vào sẽ không còn chịu ảnh hưởng bởi trọng lực, áp suất hay thậm chí cả nhiệt độ. Trong không gian ấy, Rimbaud là vị thần duy nhất, quyết định ai có thể tồn tại và ai không. Đạn dược, lửa, sấm sét, thậm chí cả sóng âm đều không thể xuyên qua lớp màng bảo vệ của ánh sáng, biến nó thành một trong những năng lực phòng thủ tuyệt đối nhất từng được ghi nhận. Tuy nhiên, điều đáng sợ nhất về sức mạnh này không chỉ nằm ở khả năng phòng thủ bất khả xâm phạm, mà còn ở khả năng thao túng bản chất của con người. Rimbaud có thể biến con người thành một dạng năng lực, thậm chí có thể làm điều này ngay cả khi người đó đã chết. Rimbaud từng đào xác một chủ mafia cảng đã khuất, mang thi thể trở lại cuộc sống, nhưng không phải dưới dạng một con người, mà như một thực thể vận hành dưới dạng năng lực thuần túy. Điều này không chỉ đơn giản là hồi sinh, mà là biến một thực thể sống thành một phần của năng lực, một thứ không thể bị vô hiệu hóa. Nếu điều này không đủ đáng sợ, Rimbaud còn từng định làm điều tương tự với Chuya. Hắn ngụ ý rằng một khi bị biến thành một phần của ánh sáng, vết thương của Chuya sẽ tự động tái sinh và hồi phục, dẫn đến trạng thái bất tử trong một hình thức hoàn toàn khác. Dù đây là một năng lực vô địch, nó vẫn có những điểm yếu nhất định. Một trong những ngoại lệ hiếm hoi phá hủy được không gian siêu việt của Rimbaud chính là Arahabaki. Thực thể bí ẩn đã từng xuyên thủng lớp bảo vệ của dị năng này bằng ngọn lửa đen, gây ra một vụ nổ lớn đủ sức tạo ra một miệng hố rộng 2 km. Nhưng ngay cả khi đối mặt với một sức mạnh như vậy, Rimbaud vẫn có thể phục hồi không gian của mình, tiếp tục chiến đấu mà không hề bị đánh bại ngay lập tức. Ngoài ra, dù ánh sáng có thể vô hiệu hóa các quy luật vật lý khiến trọng lực không còn tác dụng, khi bị nhốt trong không gian siêu việt của Rimbaud, năng lực của Chuya gần như vô dụng vì cậu không thể điều khiển trọng lực lên những thứ không có khối lượng rõ ràng. Nhưng dù mạnh đến mức nào, ánh sáng cũng không thể chống lại được thứ duy nhất có thể khiến mọi năng lực trở nên vô nghĩa, chính là năng lực của Dazai. Tuy nhiên, để vô hiệu hóa nó thì Dazai phải tiếp xúc trực tiếp với Rimbaud. Điều này không hề dễ dàng khi Rimbaud có thể bay và thao túng toàn bộ môi trường trong không gian của mình. Không gian ấy không chỉ là một tấm khiên bảo vệ mà còn là một thế giới mà chỉ có Rimbaud là kẻ thống trị, nơi hắn có thể thay đổi luật chơi bất cứ lúc nào. Cuối cùng, điều bi thảm nhất trong câu chuyện của Rimbaud chính là cách hắn kết thúc cuộc đời mình. Trong những giây phút cuối cùng, Rimbaud đã sử dụng năng lực lên bản thân, biến chính mình thành một dị năng. Nhưng khi đó Rimbaud không còn là một thực thể sống, mà chỉ là một dạng thông tin mang theo ký ức và tính cách của mình. Và như thế vẫn chưa đủ, hắn vẫn tiếp tục sử dụng kỹ thuật này một lần nữa để trở thành một Singularity, thay thế Guivre và đảm bảo sự sống còn của Paul Verlaine. Nói cách khác, Rimbaud đã đánh đổi toàn bộ sự tồn tại của mình để cứu lấy một người khác, chấp nhận hòa tan bản thân vào thế giới của năng lực. Arthur Rimbaud không chỉ là một con người sở hữu năng lực mạnh mẽ, mà là một thực thể vượt xa giới hạn của con người, một kẻ có thể tạo ra một vũ trụ của riêng mình và điều khiển nó theo ý muốn. Ánh sáng không chỉ là một năng lực, mà còn là sự chối bỏ toàn bộ thực tại, một tuyên ngôn rằng kẻ sử dụng nó không cần phải tuân theo bất kỳ quy luật nào của thế giới này. Sakunosuke Oda, năng lực thiên y vô phùng. Nếu có một từ để miêu tả thiên y vô phùng của Oda Saku thì đó là đơn giản nhưng chết người. Khả năng này cho phép anh nhìn thấy trước 5-6 giây trong tương lai, giúp anh né tránh gần như mọi đòn tấn công trực diện. Một viên đạn, một cú đấm, một vụ nổ đều không thành vấn đề, vì chỉ cần tương lai đó nằm trong phạm vi năng lực, Oda có thể thay đổi hành động để thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng cũng chính sự đơn giản này lại là điểm yếu chí mạng. Nếu bẫy được giằng sẵn hoặc nguy hiểm xảy ra chậm hơn 6 giây, thiên y vô phùng sẽ trở nên vô dụng. Một quả bom hẹn giờ, một liều độc dược hay một cuộc phục kích được tính toán kỹ lưỡng đều có thể đánh gục Oda Saku. Không chỉ vậy, mỗi lần anh thay đổi hành động, dự đoán mới sẽ bị chậm lại 1 giây, khiến anh dễ bị cuốn vào vòng xoáy của những đòn tấn công liên tiếp. Quan trọng hơn, Oda Saku chỉ có thể thấy tương lai của bản thân. Điều đó đồng nghĩa với việc anh không thể bảo vệ cộng sự của mình, trừ khi chính anh cũng bị đe dọa. Tóm lại, thiên y vô phùng là một năng lực đơn giản nhưng hiệu quả, biến Oda thành một sát thủ gần như bất khả chiến bại. Nhưng đây cũng là một bi kịch khi Oda có thể nhìn thấy tương lai nhưng lại không thể cứu được những người quan trọng nhất với mình. Soseki Natsume, năng lực tôi là mèo. Natsume Soseki, người đàn ông bí ẩn nhất trong Bungo Stray Dogs. Ông có một năng lực nghe thì đáng yêu nhưng thực chất lại là một trong những sức mạnh đáng sợ nhất của Yokohama. Chính là năng lực tôi là mèo. Nhìn qua thì năng lực này có vẻ chẳng có gì đặc biệt, chỉ đơn giản là cho phép Natsume biến thành một hoàng thượng tam thể có tên là Mi-chan. Nhưng các bạn đừng để vẻ ngoài mềm mại đó đánh lừa.
Khi ở dạng mèo, Natsume không chỉ lặng lẽ quan sát mà còn có khả năng nhìn thấu mọi thứ, bao gồm cả con người, sự kiện và có thể là cả tương lai. Trong lúc Natsume bỏ nhà ra đi đã bị Tanizaki bắt gặp. Sau đó Dazai ở bệnh viện đã bắt gặp Natsume với một con cá ngừ khô trông rất là chill, hóng hớt cuộc trò chuyện giữa Dazai và người khác. Từ thời Dazai còn ở Mafia với Oda là chúng ta đã thấy Natsume xuất hiện. Đó cũng chính là lý do vì sao Natsume luôn xuất hiện một cách đầy bí ẩn tại những nơi có thảm họa sắp sửa xảy ra, như một điềm báo cho những biến động lớn. Natsume đã biến mất 2 ngày trước khi Yukichi Fukuzawa mắc chứng ăn thịt người. Trong sự kiện này, Natsume đã ngăn cản Mori giết Fukuzawa và chặn được một cuộc khủng hoảng có thể xảy ra giữa công ty thám tử và Mafia cảng. Không chỉ là một người quan sát, Natsume còn có sức mạnh phá hủy ở một cấp độ không tưởng. Dù chi tiết về cơ chế chưa được tiết lộ, nhưng rõ ràng là ông có thể săn bằng cả một tòa nhà theo phong cách phương Tây mà không chút khó khăn. Sự bí ẩn bao trùm lấy năng lực tôi là mèo, dắt người xem đi từ hoang mang này tới bất ngờ khác. Tôi cũng chẳng khác gì các bạn, đang bơi trong mớ giả thuyết mà Natsume quăng ra. Nhưng dù năng lực có bí ẩn thế nào, thì có một điều chắc chắn là dù chỉ ẩn mình trong bóng tối, thì Natsume vẫn là một trong những nhân vật quyền lực, nhất là khi ông có sức ảnh hưởng đến hai boss Fukuzawa và Mori. Tatsuhiko Shibusawa, năng lực hơi thở của rồng. Đây là một năng lực đa hình thái với nhiều biến thể. Về bản chất, Shibusawa có thể tạo ra một màn sương bí ẩn được gọi là hơi thở của rồng. Màn sương này có khả năng tách những năng lực khỏi người dùng. Những năng lực này có khả năng giao tiếp và biểu hiện dưới dạng độc đáo của riêng chúng hoặc dưới dạng ngoại hình sao chép từ năng lực ra. Các dị năng sau khi tách biệt ra sẽ cố gắng giết chủ nhân của chúng. Nếu thành công thì các dị năng này sẽ kết tinh thành một viên ngọc xuất hiện trong phòng sưu tập của Shibusawa. Nếu một năng lực gia có thể phá hủy viên ngọc đã kết tinh sức mạnh của họ và chấp nhận sức mạnh đó như một phần của bản thân, họ sẽ lấy lại được dị năng của mình. Ngược lại, nếu họ từ chối sức mạnh ấy thì năng lực này sẽ mãi mãi ngủ yên và ngừng hoạt động. Tuy nhiên có những ngoại lệ kỳ lạ. Trường hợp của Fyodor Dostoyevsky là một ví dụ hiếm hoi. Dù đã bị bao phủ trong sương mù của Shibusawa suốt một thời gian dài, nhưng năng lực của hắn không hề phản kháng cũng như không rời bỏ chủ nhân. Điều này trái ngược với Dazai Osamu, người mà Shibusawa hoàn toàn không thể tước đoạt năng lực, bởi ngay cả khi hơi thở của rồng bị kết tinh, Dazai đã ngay lập tức vô hiệu hóa nó. Hơi thở của rồng còn có một tác động kỳ quái lên chính Shibusawa sau khi hắn chết. Bằng cách nào đó, nó đã khiến hắn sống lại nhưng lại không có ký ức. Và miễn là bộ sưu tập năng lực của hắn vẫn còn tồn tại, sự sống của hắn vẫn tiếp diễn. Tuy nhiên, khi Fyodor giết Shibusawa lần thứ hai, hắn đã dùng một mảnh viên ngọc thu thập năng lực và nhét nó vào hộp sọ riêng biệt của Shibusawa. Nhờ đó, Shibusawa được đoàn tụ với cơ thể và lấy lại hình dạng thật của mình. Ký ức cũng trở lại đầy đủ. Ở trạng thái này, Shibusawa trông như một con vật lai rồng. Hắn sở hữu sức mạnh thể chất và tốc độ đáng kinh ngạc và được xem là một kẻ địch nguy hiểm. Fyodor tuyên bố rằng bản chất hỗn loạn của tất cả các năng lực khi kết hợp lại thực chất chính là một con rồng. Đó cũng là lý do vì sao hình dạng thật của Shibusawa mang đặc điểm của loài rồng, tương tự như cách bộ sưu tập đá quý hóa thành một con rồng khi chạm đến điểm kỳ dị mà Fyodor tạo ra. Vậy là chúng ta đã đi hết những năng lực có trong Bungo Stray Dogs. Bungo Stray Dogs là một thế giới vi diệu với vô vàn năng lực ra. Trong số tất cả những năng lực trên, bạn thấy dị năng nào là thú vị nhất? Hãy để lại comment cho Anime Rewind được biết với nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo nút chuông thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!